tỷ đô cái mạng lưới Bitcoin này. Economic entity, but political entity, Australia and South America, and it will replace the dollar as their national currency. Nó có thể thay thế được cái đồng nội tệ như là ở El Salvador. Và như là tôi đã đề cập là Bitcoin có thể vươn tới những cái đỉnh giá khác sau mỗi 4 năm. 2022, next year, it will be more than gold, because it will be more than gold. This is the roadmap of the Bitcoin. And one of the reasons that một trong những lý do mà người ta nói về về việc là Bitcoin có thể thay thế đồng đô la, bởi vì nó thay thế được cái quyền lực chính trị. Another reason is a huge debt, not only of the coronavirus, but there are. Và chúng ta không nhìn vào cái đại dịch, mà là nhìn vào cái nợ của thế giới. Bởi vì cái nợ thế giới đã nhảy lên một cái mức rất là cao. Và cái công cụ để có thể chống được cái sự lạm phát đó chính là Bitcoin. Và với denario, biography, 40 years or 70 years, you don't understand what's happening in the economy. So we go back hundreds of years, 500 of years. We can go now 2000 and to see its denarius, like the dollar of United States, the denarius of the Roman Empire. The Roman Empire. Claudius là một cái đế quốc La Mã đã nghĩ ra cái hình thức là tiền pháp định đầu tiên. Materials inside the silver of the denarius. So the denarius along the years have much less silver and much other things. Its value, the value of the Và tạo ra cái hệ thống tiền tệ từ đó, từ cái thời của Claudius tới bây giờ. A lot of it, its value become less and less, and the price and the. Và đó là theo dòng thời gian thì khi mà không có những quy định chặt chẽ về tiền tệ thì đồng tiền pháp định nó giảm giá trị dần dần. Nhưng mà với Bitcoin thì chúng ta chỉ có 20 triệu Bitcoin thôi, ta không có hơn được. Bitcoin. There remain only 3 million Bitcoin. So the Bitcoin is becoming more scarce, more than gold even. And we talk about the end of Roman Empire, and we see that in và cái thời kỳ cuối của đế quốc La Mã thì chúng ta thấy cái con đường tơ lụa từ Trung Quốc đến Ấn Độ. Đó là cái sự sụp đổ của đế quốc La Mã. Going to in the world power in the coming years because of the Bitcoin. Many people ask me if we know that the Bitcoin is going to be hundreds of thousands dollars. Và chúng ta biết là Bitcoin có thể đạt được giá là 100.000 đô
năm nay hoặc là năm sau. In the year 2029, Một Bitcoin hoặc là 1 triệu đô la trong tương lai, hoặc là 10 triệu đô la trong tương lai. the price of Bitcoin in the coming years and months. So the hypothesis of efficient market is not working. There is no free market, no supply. Và trong thị trường thì cũng không có thêm những cái nguồn cung Bitcoin. Chúng ta được gọi là cái nền kinh tế Bitcoin. Old finance, of the old politics, of the old economy. We have to forget because it doesn't work anymore. And even so, analysts like Plan B and others know that the Bitcoin will be $100,000 and more in the coming months, $1 million in 5 years, $10 million in 10 Cũng sẽ years. thấy từ sự tăng trưởng tiềm năng của Bitcoin đến 100.000, 500.000 đô la trong vòng 1 năm, 5 năm tới. Anymore in the Bitcoin economy and also in the crypto economy, because the Bitcoin Trong tương lai nó có thể chi phối nền kinh tế mà chúng ta gọi là cái nền kinh tế Bitcoin hay là nền kinh tế điện tử. Nó sẽ khác với nền kinh tế đô la đã tồn tại hàng trăm năm. About them a little bit. Here is my prediction. Đây là cái dự báo của tôi về giá Bitcoin. With success resources in April 2018, years ago, and I gave my Tôi bắt đầu từ năm 2018, cách đây 3 năm. The conference of success resource in London. Từ năm 2018 chúng tôi đã có một cái buổi hội thảo về Bitcoin, và tới năm nay We have it work. Chúng ta đến chu kỳ số 3. Bitcoin is going to Chúng ta biết là Bitcoin sẽ đi về đâu. Giá của Bitcoin sẽ tăng trưởng trong những cái năm tới. $1,000 in the year 2030. And in the y-axis, we see 1, 2, 3, 4, 5, 6. This is the power of the number. Like 3 is 1,000, 4 is 10,000. And Số 3 đó là 1.000 đô, số 4 là 10.000 đô. Bitcoin price was $20,000. And it continues. Và Bitcoin có thể lên tới tăng trưởng khoảng 20.000 đô nữa. $300,000. The pattern came back again and again every 4 years. It repeats itself. Why? Và nó có thể có những cái chu kỳ tăng trưởng mỗi 4 năm. Is a halving. Bởi vì chúng ta gọi đó là halving, cái kỳ halving của Bitcoin. The Bitcoin transaction and put the Đó là cái thời điểm giao dịch của Bitcoin, những cái thời liên quan tới những cái thời đạo. Và cái nguồn cung sẽ bị cắt khoảng phân nửa vào mỗi 4 năm. The fluent supply. Now, in 2012 was a halving from 50 to 25. Năm 2012 thì đã chứng kiến cái kỳ halving lần đầu. The third halving
to 6. Ta thấy 2020 là một kỳ halving tiếp theo. Is the main reason for the cycles of 4 years. And the halving, which is hard-coded in the Bitcoin core, continue in 2025 and will continue. Và nó sẽ còn tiếp tục cái sự ảnh hưởng này đến những cái năm sau 2025, 2029. Chúng ta thấy cái chu kỳ của Bitcoin chúng tôi đã quan sát become smaller and smaller. Và cái việc halving này nó sẽ làm giảm cái nguồn cung Bitcoin và càng ngày càng khan hiếm. Và chính vì thế thì nó sẽ càng khan hiếm và nó còn đắt giá hơn cả vàng nữa. To move gold, it's very expensive. In 10 or 20 years, if you move gold, vàng thì khá là đắt giá. The upper graph is a graph of Plan B, the biggest analyst of the Bitcoin in the world, that it shows that every 4 years, the scarcity, the stock to flow jump. Và mỗi 4 năm thì nó sẽ bắt đầu có một cái chu kỳ halving. After the halving. So we have the halving this last year in 2010. Và sau những cái kỳ halving như vậy, có 1 năm, 2 năm sau thì nó sẽ thay đổi giá rất là nhiều. Because of the halving. The Bitcoin is an organic entity. Because it's decentralized. Và cái điều có 4 cái luật tự nhiên về Bitcoin. Cái luật tự nhiên về Bitcoin. Cái luật đầu tiên đó là nó luôn có chu kỳ. Và cái giá của Bitcoin trong mỗi chu kỳ thì nó sẽ gấp 10 lần cái chu kỳ phía trước đó. Và mỗi cái chu kỳ như vậy nó sẽ có 4 mùa. 4,000. The Bitcoin receive a little bit of energy of mining, of the miners. In the winter, thu những cái nguồn năng lượng mining, a lot of water, để đào coin, để tăng trưởng hơn. About 1,000% every 4 years in the end of every cycle of the halving. So this was the first rule, that the Bitcoin, because of the halving, jump every 4 years 1,000%. The other law is that we can know from the number of the users of the Bitcoin. Chúng ta có thể biết được cái số lượng người sử dụng và đang nắm giữ Bitcoin này, gọi là nhu cầu của thị trường. 2009, the price of it was $10. In the year 2012, we have 100,000 users. Năm 2009 thì có khoảng 10.000 người. Năm 2012 là 100.000 người. 2015 là một. 2013 it's become $1,000, but then it's fall. The number of its users rise all the time. The demand for Bitcoin rise. The supply, the stock to flow, fall to half every 4 years. Và cứ mỗi năm nó halving như vậy thì cái số người tham gia vào thị trường càng ngày càng tăng. Và đến năm 2018 là 10 triệu người.
power of the number of the user, và chúng ta biết là cái năng lượng của những số người tham gia, những người dùng Bitcoin. minus 4. So when we have 10 million, the price was more than 10,000. When we have now, Khi chúng ta có 10 triệu người thì cái giá của Bitcoin là khoảng 10.000 đô. $100,000. Như vậy là có 100 triệu người thì sẽ có 100, giá của nó sẽ lên 100.000 đô. Less flow, but the demography, the users jump all the time. And this is, Và chắc chắn là cái số lượng người này còn tăng rất nhiều nữa. Đó là một cái sự tương ứng với cái giá của Bitcoin. For the Bitcoin, in the favor of the Bitcoin. The third law, I call them natural law because Bitcoin is an organic entity. The price in each cycle. Luật số 100%. Luật 3 đó là cái giá trong mỗi cái chu kỳ như vậy thì nó khoảng là 1.600% của cái giá của cái chu kỳ trước. Ví dụ 2013 là 1.200 đô, 2017 là 20.000 đô, 2021 là 320.000 đô. Altcoin, Ethereum, Binance, and other coins, Dogecoin, and many meme coin. And the fourth law of the Bitcoin, of the crypto, is that the cái luật số 4 đó là cái giá của Ethereum nó luôn luôn là từ 2 tới 10% với cái giá của Bitcoin. Và cái Binance, cái giá của Binance luôn luôn là 0.2 tới 0.1% cái giá của Bitcoin. Because the Bitcoin every cycle jumps 10 times more. The Bitcoin has already 3 cycles. First cycle finished in 2013, second cycle 2017, third cycle 2021-22. But Ethereum had only 2 cycles. That's why its maximum Ethereum chỉ có 2 chu kỳ thôi, trong khi Bitcoin thì có 4 chu kỳ. Vì thế là Ethereum thì giá của nó chỉ tối đa là 10% giá của Bitcoin thôi. Bây giờ Bitcoin là giá là 60.000 đô thì Ethereum giá là 6.000 đô là tối đa. Only cycle. Its price will be not more than 1% of the Bitcoin. So if the Bitcoin price now is $60,000, với Binance thì chỉ chiếm khoảng 0,1% Bitcoin. Ví dụ như là Binance thời điểm này chỉ đạt cái mức tối đa là $600 thôi. And it's crazy because now we have about 13,000 altcoins. 13,000. Chúng ta có khoảng 13.000 cái altcoin khác nhau. Phần lớn thì nó không có giá trị. And when they have FOMO, Bitcoin thì nó chính thức hơn. oh, I want to buy Bitcoin. They say, no, but the Bitcoin is $60,000. Is there any altcoin? No. Nhưng mà các bạn biết là Bitcoin là cái đồng crypto chính thức đầu tiên, nên sự tập trung sẽ hướng về nó. Trong khi có 13.000 altcoin ở ngoài kia.
beginning of the coronavirus in March 2020, just 1.5 years ago, it was $5,000 a Bitcoin. Now it's $60,000. Nó đã tăng trưởng rất là mạnh. Bitcoin này có thể tăng gấp đôi, 200%. Rules of the other altcoin in order to know what to buy and not what to buy. When các bạn cần phân định được cái gì mà chúng ta cần mua. Các bạn có thể mua altcoin vào những cái thời điểm phù hợp, nhưng mà các bạn phải cẩn thận. Of the Bitcoin, the finance of Bitcoin, but we are already in the political phase of the Bitcoin. Tôi muốn nói một chút về chính trị, về Bitcoin. Consumer phase. Then it's become organizational phase. We have exchanges, we have corporate. Một cái nhóm tổ chức ủng hộ cái việc giao dịch Bitcoin này như MicroStrategy hay là những cái hãng lớn như là Tesla của Elon Musk và nhiều tổ chức khác đang để ý tới Bitcoin. Hay là những cái quốc gia như là El Salvador đã chấp nhận Bitcoin như một cái đồng tiền thanh toán chính thức. Đây chỉ là một cái sự đầu. Và chúng ta đang tiến tới cái nền kinh tế kỹ thuật số. Có khoảng 200 quốc gia ở ngoài kia. Nó sẽ đạt những cái cột mốc lịch sử quan trọng trong lịch sử loài người. The year 1965 in his book Understanding Media and Gutenberg Galaxy, he say we are going to move to a global village. Chúng ta đang di chuyển tới một cái làng toàn cầu. People, Bitcoinia. Có hàng tỷ người. Bitcoin. Hàng tỷ người mà chỉ có 21 triệu Bitcoin thôi. Situation have 21 million Bitcoin, but 1 million Bitcoin are lost. We don't know where they are. People lost their wallets, their seed. Và trong đó có khoảng 1 triệu Bitcoin đã bị mất. Chúng ta không biết lý do mà sao mà nó mất. Có thể là trong các ví, trong quá trình giao dịch. Có 21 triệu đồng Bitcoin cho 8 tỷ người. For every one Bitcoin, hundreds of people will want to have Bitcoin. Because if you don't have Bitcoin, you don't have pension. Because the inflation will make the dollar and other fiat currency very low. Bạn thấy là lạm phát làm cho đồng đô la và cái đồng tiền tệ khác bị giảm giá trị rất nhiều. Of the Bitcoinian nation state in the up and down under this, we see the old flags of the old 200. Tất cả những cái lá cờ của các 200 quốc gia này. 200. Why we need all this bureaucracy? Bitcoin say a bigger part of the bureaucracy is going by the fiat money because you print money. Khi mà bạn in tiền thì giá trị của nó sẽ giảm. Và trong những năm tới thì có thể nó sẽ in tiền nhiều hơn. Có 200 quốc hội, 200 chính phủ.
sẽ tiếp tục in tiền. Với Bitcoin như là một cái cây của sự thịnh vượng, giàu có, trong khi fiat là một cái kim tự tháp của sự nghèo đói. Đồng tiền pháp định như là một cái kim tự tháp của sự nghèo đói. Với cái mô hình kim tự tháp này, những người ở Chapu sẽ là những người hưởng lợi, trong khi những người ở phía đáy sẽ là những người nghèo khổ nhất. Vậy thì Bitcoin nó là một cái cây là sự giàu có cho tất cả mọi người, công bằng cho tất cả mọi người. Với cái cây Bitcoin này nó là một cái tự nhiên, trong khi với hệ thống kim tự tháp thì nó là cái kỹ thuật. Military power in the world. And I wrote a paper in the year 1988 that say that we are going in the 21st century to the Asian century, to the Pacific century. And then Newsweek wrote about it, and I also wrote about it. So we'll see big changes in the coming year in the. Chúng ta thấy được cái sự thay đổi rất là lớn với nền kinh tế toàn cầu, trong đó có Trung Quốc đang dẫn đầu. Đây là những cái cột mốc, những cái ngân hàng trung ương được hình thành. Ngân hàng trung ương Mỹ được hình thành vào thế kỷ thứ 20. Đô la là cái đồng tiền mạnh nhất trên thế giới. Sau thế chiến thứ hai thì có một cái hội nghị Bretton Woods, và người ta đã thảo luận về cái cách nào có thể đảm bảo được cái giá trị của đồng đô la. Nhưng mà tới năm 1971 thì Nixon dollar or other fiat, euro to the gold, you lost all your measurement. You can đã bãi bỏ cái hệ thống bản vị vàng của đồng đô la. Nixon, the president of the United States, Nixon showed that he canceled the backing of the dollar with gold, and then the inflation. Và năm 1971 thì Nixon đã loại bỏ cái hệ thống bản vị vàng, đảm bảo được giá trị của đồng đô la này. End of the World War II to 79, 8 years after Nixon shock, but then we go in the phase of regression. All the world go to regression because we don't know how much wealth we have. We don't know the GDP. We don't know indexes. All the measurements are fake. Chúng ta không biết những cái hệ thống báo cáo chỉ số về kinh tế, nhưng mà nó không có được tôn trọng sự thật. Nên những cái chỉ số và những cái giá trị kinh tế này có thể là giả dối. Nên làm sao chúng ta có thể đảm bảo được giá trị thực của đồng đô la được? Bạn thấy là trên báo chí vẫn nói về tăng trưởng của kinh tế của các quốc gia, nhưng mà cái đời sống của những người công nhân thấp nhất của hệ thống kim tự tháp thì không tăng trưởng, càng ngày càng tệ hơn. Và để ý đến dấu mốc là 1971, hệ thống Bretton Woods đã bị phá vỡ. Đây là cái chỉ số giá tiêu dùng ở Mỹ, nó đã tăng, chứng tỏ là cái sự lạm phát đã tăng rất là nhiều. So maybe in the year 21 to 23 we'll have
the explosion of all the money of the world, chúng ta đang chứng kiến một cái sự đổ vỡ của một cái hệ thống tiền tệ trên thế giới. Chúng ta đã di chuyển từ cái hệ thống bãi vị vàng đến hệ thống tiền tệ, tiền giấy. Every dimension that you want to see it. Here now, I explain two things. One is the four laws of the Bitcoin. According to these four laws, we know. Chúng ta đang vừa nói đến 4 cái luật của Bitcoin. $1 million, $10 million every 4 years. And we know, explain also after the prediction of the price of the Bitcoin, I explain why the Bitcoin is going to be the decentralized bank of the world. Tôi sẽ giải thích làm sao Bitcoin có thể trở thành một cái hệ thống phi tập trung trên toàn cầu. The new Federal Reserve, the new decentralized. Một cái cục dự trữ liên bang mới. As a social network. Chúng ta tìm hiểu ý nghĩa của Bitcoin trở thành một cái mạng lưới, mạng xã hội về tiền tệ. Can write in Facebook, but all the money go to Zuckerberg, so it's centralized. Như Facebook thì tất cả mọi người đều có thể viết trên cái nền tảng của Facebook. Thì chúng ta gọi đó là phi tập trung. Centralized. But Bitcoin is like the right hand side, the distributed, the decentralized network. It is decentralized network because there are about I call them the parliament of the Bitcoiners. There are 5,000 miners. I call them. Có khoảng 5.000 người là Bitcoin. 500. Chúng ta gọi Bitcoin như là một cái nền tảng phi tập trung, một cái mạng lưới phi tập trung trên toàn cầu. Trong đó có những cái mức đo lường về cái số lượng người sử dụng, số lượng thợ đào. So we have absolutely new entity, and we have to understand this entity of this Có một cái dạng tài sản, social network of the một cái world. hình thức mạng xã hội như Facebook. 50,000 users. This is all the Bitcoin network, the Bitcoin social network, the Bitcoin global. Thì bây giờ có khoảng 50 triệu người dùng, 50.000 nốt, 5.000 người đào và 500 những cái người phát triển cốt lõi. Thì Bitcoin nó giống như là một cái mạng xã hội về tiền tệ như Facebook. Global state. Chúng ta gọi đó là Bitcoinia. For everything. So it's very, very decentralized. And because it's decentralized, it's impossible to stop. Và vì nó là phi tập trung nên là không thể nào chúng ta dừng nó lại được. Chúng ta không thể nào mà phá hủy Bitcoin được. Có 50.000 nốt nó tạo ra một cái sức mạnh của cái mạng lưới này. Một mạng lưới cực kỳ chắc chắn. As I say, the Bitcoin is a social network of money.
It go together with the social network content that it will be also decentralized in the future. The social network Bitcoin và mạng blockchain là một cái thành phần về tài chính của một nền kinh tế gì trên mạng xã hội. Mạng xã hội về bất động sản như là Airbnb hay là WeWork, mạng xã hội về nội dung như là Facebook, YouTube, WeChat, mạng xã hội về giao thông như là Uber hay là Didi. Và tất cả những cái mạng xã hội này sẽ kết nối với nhau. Thì chúng ta gọi là cái nền kinh tế mạng xã hội. Over in the 20th century. The network create content, create wealth, create money, create. Và với mạng lưới này nó sẽ tạo ra nội dung, tạo ra sự giàu có. 1000 years ago, the money. Cách đây 1000 năm. In the Pacific Islands. Chúng ta có thấy được cái sự ra đời của những mạng lưới này. Finish by few words, 2 minutes. Tôi sẽ kết thúc khoảng 2 phút nữa. Of the social network of Bitcoin and blockchain is the ledger. Bitcoin như là một cái mạng xã hội về tiền tệ và blockchain như là một cái mạng lưới mà chúng ta có thể giao dịch với nhau. Go into kind of mining, and the miner who mines the number, find it, he gets his payment that today is 6.5 Bitcoin, around $160,000. And this is the whole cycle of the Bitcoin, from the simple users that go to buy tens of Bitcoin to the big exchanges and big banks that now are going, and those states that are going to the Bitcoin. We'll have very strange months. We have about 5 strange, great months: November, December 2021. Chúng ta có những cái thời cột mốc thời gian quan trọng như là tháng 11, tháng 12. Và những cái tháng tới nó sẽ có những cái điều rất là mạnh mẽ sẽ diễn ra. Xin cảm ơn. Okay. Professor, thank you, Professor Ashidan. Xin cảm ơn giáo sư đã chia sẻ với tất cả chúng ta. Hãy dành một tràng pháo tay cho ngài giáo sư. Okay, very good, very good, very good. By the way, did you learn something? If you learned something, give us Các bạn học được điều gì? Hãy comment cho yes nếu các bạn học được một điều gì đó từ bài chia sẻ của giáo sư. With Professor Ashidan. Yes, oh wow, all the comments are coming in. Okay, fantastic, fantastic. Okay, great. Now, rất là tuyệt vời, rất tuyệt vời. Và tôi muốn giới thiệu với các bạn hai khách mời tiếp theo. Hai khách mời rất đặc biệt. Hai khách mời đặc biệt sẽ chia sẻ với các bạn rất nhiều thông tin tuyệt vời. Remind all of you to respect the comment box, respect the chat box. Và một điều tôi muốn các bạn hãy tôn trọng cái ô chat. Các bạn có thể chia sẻ những cái quan điểm của các bạn, những cái gì các bạn. With your comments. So we're gonna Các bạn đừng có tạo những cái spam ở trong ô chat này. Hãy tôn trọng tất cả chúng ta. Hãy comment cho một điều tôi muốn nhắc nhở các bạn, đó là
Đó là một vài bạn trong đây sẽ có cơ hội nhận được Bitcoin. Ai muốn trở thành một người chiến thắng hãy comment cho yes nào. 50 đô And just a và reminder, Bitcoin. later today we will have an interview with Michael Saylor. And trust me when I Và say that. chúng ta sẽ còn một khách mời đặc biệt đó, Michael Saylor, một tỷ phú. Các bạn sẽ đừng để bỏ lỡ cơ hội này. Are Tôi có you một câu hỏi. Are you ready? Các bạn sẵn sàng chưa? Hãy comment chữ sẵn sàng. SS hoặc là sẵn ready. Very good. Wow, lots of Rất tuyệt people are vời, ready. rất tuyệt vời. Guys. Hãy giữ cho năng lượng này luôn ở mức cao như thế này. Actually, these two people, this organization have sponsored the Global Bitcoin Festival. Tôi muốn mời hai vị khách mời để là những nhà tài trợ cho cái chương trình lễ hội Bitcoin toàn cầu này. Họ sẽ chia sẻ những gì họ đã làm và làm bằng cách nào. Tôi cũng rất là tôn trọng hai khách mời này. Và nếu không có hai khách mời từ nhà tài trợ này, chúng ta sẽ không có mặt ở đây. Hai khách mời đến từ SMI Vantage, President and CEO, and ngài chủ tịch và ngài CEO của SMI Vantage, và đã được niêm yết trên thị trường chứng khoán Singapore. And they have announced plans to democratize cryptocurrency mining by offering crypto mining as a service to retail and institutional Một cái công ty chuyên về đào Bitcoin region. Now, Mark hoạt động trên toàn khu vực Đông Nam Á. Several successful businesses and brands. Và một cái khách mời có rất nhiều thành công trong kinh doanh. Welcome both of you into the room. And Mark, I'm going to give you the first question. Let's welcome them in the room first of all. Let's give them a big round of applause. Big round of applause. Vâng, và tôi xin chào đón cái diễn giả đầu tiên, đó là ngài Bedingham. First of all, gentlemen, thank you for being you. Mark, if I may, you've obviously got an impressive background, you know, running successful businesses and brands. Could I ask you to share? Ông đã có một cái lý lịch rất là tuyệt vời. Highlights, please. Ông có thể chia sẻ nhiều hơn về những cái dấu ấn trong sự nghiệp của mình được không? Một cái thị trường mới. Và đó như một cái cuộc hành trình. Tôi bắt đầu ở Nhật Bản. Tôi đã học tiếng Nhật. Has been something that actually I've embraced. So even though I was with the LVMH group for a long time, we were actually looking at how do we democratize luxury. So one of the things làm thế nào để tôi có thể là like Japan when nobody drank champagne. Later on in my kinh career, doanh được cái lĩnh vực rượu champagne. To very exotic and surprising places. And so I see this journey that I'm on now with SMI Vantage and democratizing and making access available to consumers throughout South Asia. Và tôi đã bắt đầu với cái ngành tiêu dùng ở khu vực Đông Nam Á. Mongolia. I built another one that was 100 Và kilometers. tôi đã phát triển kinh doanh đến Mông Cổ, đến cái tỉnh khác của Nhật Bản. Và tôi đã xây dựng một những cái tiêu chuẩn về rượu ở Ấn Độ. Đó là như một cái hành trình. Ở cái thế giới mà cũ mà tôi đã tham gia vào, đó là thế giới của sự xa xỉ về ngành rượu. And the theme behind this fact that I did with a group of other investors in the US, you know, to take. Tôi đã bắt đầu để đầu tư vào Mỹ. Private aviation available to people who don't want to actually buy the plane, they just want to buy a private aviation journey.
And we very successfully launched that on the New York. Dành cho những người mà không muốn đi những cái chuyến bay thương mại, họ có thể đi những cái chuyến bay cá nhân, và tôi bắt đầu đầu tư vào thị trường Mỹ ở lĩnh vực đó. That whole field much more accessible. So that's really one of the areas that I'm very focused on with SMI. How quickly make. Đó là một trong những lĩnh vực mà tôi rất tập trung vào. Be a miner can engage with us. They can, own machines. They can rent machines. They can be part of fractionalization, whatever it is. So, and I think along the journey along the way has also been building about organizations and capabilities. So, one of the things that I think SMI Vantage can do, apart from being probably the first listed company that any investor could have listed on the Singapore Stock Exchange. Tôi đã dẫn dắt SMI tại Singapore. It will increase the way in which people can think about the business and just make it. Cách mà người ta có thể nghĩ về kinh doanh, và tôi xem đó như là một cái hành trình. Đến nay thì SMI niêm yết trên thị trường chứng khoán của Singapore. Đó là một trong những cái hành trình mà tôi đã trải qua rất là nhiều cái dấu mốc. Highlights, please. Anh có thể chia sẻ. Finance background. Tôi là tổng giám đốc của SMI Vantage. From University of London. Tôi đã tốt nghiệp cái ngành thông tin ở London. Which is like right at the other end of the spectrum. Dinosaurs compared to cryptocurrency. But tôi tham gia vào thị trường cryptocurrency từ rất sớm. Tôi thích lập trình. Developments in the tech field. Tôi thích lĩnh vực công nghệ. My full-time MBA at Nanyang Business School, which is tôi đã học về MBA toàn thời gian ở Singapore. And began developing a lot of partnerships with over 30 different companies. So that's a big mantra of us. It's our ability to develop very successful partnerships. Và chúng tôi đã có những cái đối tác rất là lớn trên toàn cầu. Some logistics, về logistics, về and it's because of our ability to về những cái lĩnh vực về thông tin công nghệ. Chúng tôi đã có những cái mối quan hệ rất là chặt chẽ với nhiều quốc gia, nhiều công ty trên toàn cầu. Which we'll talk about later in this interview. Okay, well, thank you for that. I and a little bit more about yourself. Tôi rất là cảm kích với phần giới thiệu của hai ngày. Totally agree with what I've already heard from both of you, that mining is very much a mystified space. Personally, I've been investing in cryptocurrencies for many years, considered maybe one of the early adopters. But mining has always been like a little bit of a black cloud. Rồi chúng ta nói về cái việc đào Bitcoin, nó là một cái gì đó nó rất là xa rồi. Nhưng mà tôi muốn hỏi hai ngày là mining industry. And you guys cái ngành đào Bitcoin này, 100 mining rigs. What does this pivot actually mean for retail and institutional clients and investors in the region? Yeah, I think it really gives. Làm sao để chúng ta đào những cái Bitcoin đó và đưa vào trong thị trường này? Đó là một trong những cái ngành rất là rủi ro. Are actually liquid. And we've seen a very strong reaction from already the investor community, and we're still in very early days. So I think with và that, tôi có những cái hồi tưởng về những cái thời gian đầu cái hình thành cộng đồng Bitcoin này. With the list go. I think the second thing will allow us also to leverage our public status to raise further funding, which again will allow us to accelerate. So you're absolutely right. The first 800 is already spoken for, but our goal is to get to at least 4,000 within a 2 to 3 year period, and I think that's extremely possible. And as Satish says, one of the things that he's worked on, I've worked on, is partnerships with both very big companies and also with smaller companies. And I think people have. Ở cái thời điểm đó thì khi công ty chúng tôi vẫn là một cái công ty nhỏ, chúng tôi đã có bắt đầu có mối quan hệ với những cái
công ty có cái việc đào Bitcoin phát triển. Skill that we have, and others can do partnerships, but I think over a long period of time, we've developed partnerships with people see as very long term. So I think both the fact that we're listed allows us to get this fairly fast start, but it also opens us up to be able to leverage that into substantial funding as we go down the road, which will take us from that 800 towards our more near-term goal of 4,000. Okay. Wow. Okay. Now, I just want to point out to all my listeners and all the audience watching this. Tôi muốn nói về những cái câu hỏi của những khán giả ngày hôm nay. Đó là cái việc đào, nó là một cái lĩnh vực rất là thú vị. Và tôi phải học rất là nhiều. With you in a second, but Mark, if I may, why did SMI actually shift into the crypto landscape in the first place? Yeah, I mean, it's a short and a long story, because actually SMI was originally focused more on frontier markets. And we had some nice successes. Và với SMI đã tham gia vào cái thị trường này cũng từ những cái thời gian đầu. Chúng tôi là những người dẫn đầu trong cái thị trường mà phát triển cái ngành đào Bitcoin này. Some people started to approach us about, could you... Có một số người đã tiếp cận với chúng tôi để trở thành đối tác của chúng tôi. Chúng tôi tìm kiếm những cái người đối tác ở Singapore vì có những cái thúc đẩy về kinh doanh và phát triển những lĩnh vực mới. Very substantial company, but he wanted to base in Southeast Asia. We know that he có những cái công ty từ những cái nơi khác, họ muốn đặt những cái trụ sở tại khu vực Đông Nam Á này. Và họ xem thấy cái năng lực của chúng tôi về thị trường cũng như là về kiến thức và chuyên môn kinh nghiệm của chúng tôi để hợp tác. I guess also the fact that someone like myself has a fairly strong track record in China. So China and working with the Chinese. Chúng tôi cũng có những cái kinh doanh tại Trung Quốc. In Singapore were instrumental in helping us put that together. So eventually, they said, look, if we can work this out, we'd like to work together, and it worked out so well. They decided also to make an investment in SMI itself. Okay, well, thank you for that. Thank you for that. Satish, I'd like to come back to you. And my question is... Tôi muốn quay trở lại với Satish. Cái dịch vụ mà đào crypto nó như thế nào? Based revenue model, just like software as a service. So there is a... Nó như là những cái ngành dịch vụ, một cái mô hình kinh doanh khác. Những cái gì mà chúng tôi đưa cho khách hàng đó là những cái máy đào từ chúng tôi. Những cái máy đào, những cái tỷ lệ phân tử rất là nhỏ. Machines, there's a high startup fee or initial fee, buy the machines, and then there will be a subscription. Có những cái phí mà họ có thể khởi đầu, những cái phí duy trì khi mà họ mua những cái máy này của chúng tôi. Low startup fees and possibly low subscription rates as well. Now the mechanics behind the deal have not been finalized. It's we are developing it together with our partners, the Nine Limited and Hash, a mining company based out of China. But once these... Và chúng tôi đã bắt đầu có những cái hợp tác về lĩnh vực đào coin này với Trung Quốc. Bạn có thể tham khảo về dịch vụ này của chúng tôi vào website smadvantage.com. Customers decide to take all the crypto mining machines, they will be installed at our SMI mining data centers. Right, so và dù cho những cái lựa chọn nào, cái phương án kinh doanh của khách hàng thì họ có thể cài đặt máy của chúng tôi. More competitive electricity rates, right? Và chúng tôi cũng chú trọng về cái việc giảm thiểu được cái tiêu tốn năng lượng khi mà những cái máy đào này vận hành.
cũng sẽ giúp cho giảm chi phí cho khách hàng. Bởi vì công ty chúng tôi là một trong những cái nhà cung cấp máy đào coin nổi, nhưng mà chúng tôi cũng có nhiều lựa chọn cho khách hàng của mình. Developed with the 9 currently and will be ready before the end of the year. And customers also can be reassured that whatever mining rewards that come out of their machine is directly deposited into their crypto wallets. And Và họ có thể ký gửi những cái đồng coin họ đã đào được vào cái ví của họ. Electricity charges would be under the care of customers, so they would have to pay for their own. Và cái việc mà tiêu tốn năng lượng là nằm trong tầm kiểm soát của khách hàng. How much rewards goes to them, how much they need to settle with us, and everything will be transparent. Nếu mà các bạn tham khảo vào trong cái trang web của tôi thì sẽ có cái bảng giá cụ thể cho việc này. Chúng tôi rất là tập trung vào cái trải nghiệm của khách hàng. Đó là một trong những cái chìa khóa thành công của tôi. Khi mà chúng tôi luôn thiết lập những mối quan hệ tốt với khách hàng của mình. Bởi vì cái trải nghiệm của khách hàng rất là quan trọng với chúng tôi. Approaches that you know in the US, etc., but nothing terribly exciting from a consumer point of view. And I think we will expect to add that consumer excitement to what we do. Và chúng tôi là chú trọng đến cái sự hào hứng của khách hàng khi mà hợp tác với chúng tôi. Currency mining cloud platform currently focuses on Bitcoin. Cái nền tảng đám mây của SMI khi mà đào những cái đồng coin này. Thì có những cái đồng tiền nào sẽ được thêm vào cái danh mục của bên SMI? Phụ thuộc vào cái nhu cầu của thị trường. Và chúng tôi cũng đang nghiên cứu về những cái điều đó. Obviously, the focus is going to be on Bitcoin because that's the one which I understand very well. Và chúng tôi rất là hiểu những cái diễn biến của thị trường, những cái nhu cầu. As number of transactions that use Bitcoin as payment goes up, naturally there's chúng tôi cũng chú ý đến cái khối lượng giao dịch của Bitcoin. But not enough supply. So it should lead to an increase in value. Cũng không đủ cho. I think for us, to look at it another way, I mean, as many of the speakers have already said, digital currency is going to become more and more dominant in global. Càng ngày thì những cái đồng tiền điện tử nó càng chiếm ưu thế. Và chúng tôi cũng phát triển năng lực của công ty SMI của chúng tôi. And move into other coins. At the moment, as we're still at the early stage, we'll focus on Bitcoin. But as we see, hiện tại thì chúng tôi đang tập trung vào Bitcoin, nhưng mà trong tương lai chúng tôi có thể là tiếp cận với những cái đồng coin khác. Definitely to expand into that area. So, chúng tôi đang tìm kiếm những cái cơ hội để có thể mở rộng kinh doanh của mình và phục vụ nhu cầu của khách hàng. Concept of mining, but it's something that we. Tôi muốn nói một chút về cái ý tưởng cái việc đào coin như thế nào. Yeah, makes sense. Okay, and obviously 2.0 is not too far away; it's around the corner, so it makes sense. So Mark, if I may, let me point a question at you. Where would you look to develop your crypto mining facilities, and what factors do you take into consideration when considering where to develop crypto mining facilities? Yeah, I mean, basically. Và các ông có thể thấy được những cái tiềm năng nào trong cái lĩnh vực đào coin này? Chỉ những cái hạ tầng của đào coin.
But we need infrastructure. Trong những cái yếu tố quan trọng đó là cái việc tiêu tốn năng lượng. In Malaysia. Chúng tôi đang tìm kiếm những cái vùng mới như là Brunei hay Malaysia. Đó là những cái bước cơ bản và tìm kiếm những cái nguồn năng lượng hợp lý cho cái việc đào coin này. Chúng ta tìm kiếm một số cái vùng ở khu vực Đông Nam Á, nhưng mà Covid nó ngăn cản cái việc di chuyển nên chúng tôi phải delay, làm chậm cái kế hoạch của mình. Nên chúng tôi có những cái kết nối rất là mạnh với một số quốc gia trong khu vực. Data center. And then we'll see where good sense makes this good sense that we should move to. Okay, well, thank you for that. So let me. Obviously, you guys have got big plans, and you've got. Tôi thấy là các bạn có những cái kế hoạch rất là lớn về trong lĩnh vực đào coin này. For retail customers. Yeah, it'll be. Cái dịch vụ của các bạn có phù hợp với những cái người bán lẻ hay không? Hệ thống phân phối. As I mentioned earlier, chúng tôi đang phát triển những nhà bán lẻ. Các bạn có thể tham khảo trên website của chúng tôi. December, Jan 2021-2022. One site in Malacca that we're working with we've announced that we're doing a study with the Hatton Group to look at using their facilities in Malacca. And a second location. Và chúng tôi đang kết nối với những cái đối tác ở Malacca, tận dụng những cái lợi thế của họ. Scale is, we're going to have a certain scale when we start. It's not going to be huge immediately, so it's going to be limited availability of machine, limited availability of each of the. Chúng tôi có những cái giới hạn về cái số đối tác của chúng tôi, đánh giá được mức độ hạ tầng của họ. Nếu các bạn có những cái hào hứng và quan tâm đến cái lĩnh vực này, các bạn có thể tham khảo trên website của chúng tôi. Xin cảm ơn. Tôi muốn dành một cái câu hỏi chung cho cả hai ông. Already, Mark is here as well. So whoever would like to go first, what was the passion that gave birth to this idea that brought you guys together and said, okay, look, we want to do this. We want to, create something special in this space, and we will make positive impact. So, well, I think maybe I'll go. Và cái niềm đam mê đến với lĩnh vực này đến từ đâu? One of the most exciting things I think I've done in my business career is to change. Trong cái hành trình kinh doanh của tôi, đó chính là cái hiểu biết về thị trường. Khi mà không có ai khởi động những cái chuyện này thì tôi tìm thấy đó là cơ hội. Very profitable for the LVMH group. Đó là một trong những cái lĩnh vực rất là tiềm năng đầy lợi nhuận. Khi chúng tôi set up một cái thương hiệu ở Trung Quốc, very first foreign developer winery in China. So what I think is, for me, the excitement of this business is it's also pioneering. We're still. Đối với tôi, cái niềm gặp đó là thấy được những cái giá trị mà cái sản phẩm mang lại, những cái đồng coin được đào, và làm sao để tôi biến cho những cái sản phẩm dịch vụ này có thể tiếp cận được với nhiều người hơn. And just the curiosity and passion to keep on challenging myself. Và tôi có một cái sự tò mò cũng như là thách thức bản thân mình.
but actually they've gone through an incredible boom over the last couple of years. Right. We wanted to see with a group of investors based out of Singapore, where we could actually be one of the very earliest Asia-based SPAC investment groups, and ended up by launching an American company on the New York Stock Exchange, and we did it very successfully, and etc. So I think for me, discovery, newness, and actually bringing something to the marketplace. Với tôi thì cái việc mà khám phá ra cái thứ mới và đem đến vào thị trường, đó là một trong những cái đam mê của tôi. I can use your sites and your platform to access. It's actually relatively complicated, and we'll make it relatively straightforward. Over to Satish. Oh, Mark, you didn't leave me much space there. That was a very wholesome answer. But yeah, newness, as Mark said, newness, pioneering concept, everything that Mark said is. Chúng tôi là những nhà tiên phong trong thị trường. Đây là không phải là cái phiên bản đầu tiên của A couple of years back and những cái nền tảng chúng tôi đang phát triển, mà nó là một quá trình. And studying at various different businesses and business models, this is the one that we felt, Thậm chí là chúng tôi đã có những cái mô hình kinh doanh thất bại. Decided that was a partnership that probably wouldn't work. We're very convinced. Những cái mối hợp tác làm ăn nhưng mà không thành công. Access to higher end machines which typically retail and institutional customers may not have access to because it's hard to get their hands on these machines. Và chúng tôi làm sao để cho sản phẩm của mình có thể tiếp cận được với nhiều người hơn, những người có ít khả năng hơn. Locations in Southeast Asia that could Bởi vì chúng tôi có mối quan hệ với một số quốc gia ở khu vực Đông Nam Á, nên cái việc mà thu thập dữ liệu và phân tích nó một trong những lợi thế của chúng tôi. And offer to other our customers as well. Okay, well, Cảm ơn. Apparel in a more easy fashion. So, we'll be very focused on making sure that our cryptocurrency mining really works. That we're giving the. Và chúng tôi muốn cho mọi người thấy về cái cách đào Bitcoin thực sự là vận hành được và đạt được những cái tiêu chuẩn quốc tế. Đó là cái hướng mà chúng tôi đang muốn tiến tới. Và một số đối tác thì muốn chọn Singapore bởi vì có nhiều cái thuận lợi hơn. Thank you. So I've got a question I'd like to ask. And either one of you can take this question. Do you actually have to be physically present in that country to join your list, or can you do it from anywhere in the world? No, not at all. The platform will be open to anyone in the world. There's absolutely nền tảng của chúng tôi có thể được mở ra cho tất cả mọi người trên thế giới. Và chúng tôi không có mong đợi là nhiều người sẽ hiện hữu ở những cái nơi mà chúng tôi đặt những cái máy đào đó. Không khuyến khích điều đó. Nó có thể xảy ra một vài cái sự cố khi mà làm việc như thế. Nên là nền tảng chúng tôi mở rộng cho tất cả mọi người. Attendees watching and listening to this conversation that we're having. And obviously, SMI, as I mentioned earlier, you guys sponsored this event and we're very grateful for that. But where could people find you? Chúng tôi rất là biết ơn cái tài trợ của SMI Vantage đến với chương trình ngày hôm nay để mang đến nhiều cái khách mời tuyệt vời đến với cộng đồng. You can reach out to us through our inquiries at sin.mi.com email address, or you can just visit us on our website www.smivantage.com. Các bạn có thể truy cập vào website smivantage.com để tìm hiểu xem chúng tôi là đang hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh nào. So before I let you go, I've got one more rabbit to pull out of my hat.
And obviously, you're both passionate about the mining space and the cryptocurrency space. So Chúng tôi cũng thấy được cái niềm đam mê của công ty SMI đối với cái lĩnh vực đào coin này. Và ngày hôm nay cũng có cơ hội để cho khán giả có thể học hỏi và lắng nghe những cái chia sẻ của hai ông. Well, I think just look at what the Satish do reach out to us. We are moving rapidly to establish the data centers and the mining centers. I think, frankly, chúng ta đang chứng kiến một cái sự tăng trưởng rất là nhanh của lĩnh vực đào coin này. Give you a platform, we look to give you extra service. And I think for us, I believe in this whole concept that cryptocurrency will become. Tôi cũng tin vào cái việc mà giữ đồng coin, cái ý tưởng đó. Nhưng có thêm những cơ hội cho những người đào coin. Going to become almost for a certain generation, perhaps not mine, but for a certain generation, it will become the exchange. So, I think that we want to be a pioneer. Also, we're very happy if people can make us better. So as we develop on our journey, the interaction we have with our customers to understand even more what kind of service they're looking for, what kind of chúng tôi cũng đang tiếp cận nhiều khách hàng hơn để họ có thể hiểu được những cái dịch vụ mà chúng tôi mang lại. Để có thể hiểu được khách hàng tốt hơn, chúng tôi cũng sẵn sàng để mà mở rộng hoạt động kinh doanh của mình và tiếp cận với nhiều khách hàng tiềm năng. Last words of wisdom. Well, Sau tiếp bạn có thể chia sẻ những cái kiến thức, những cái lời chia sẻ với cộng đồng được không? Like to point out that just because coin is mined, Có thể là tới năm 2030, 32 là những cái đồng coin cuối cùng được đào. Appending the blockchain, legitimizing the transactions. So Và trong vòng 10 năm tới vẫn còn cơ hội cho tất cả các bạn để có thể đào những cái đồng coin quý giá. Nhưng mà không có nghĩa là sau 10 năm nữa thì việc đào coin này nó chấm dứt đâu. Nó sẽ còn những cái cơ hội khác, những cái đồng coin khác. Okay, great. Well, Jen, first of all, again, it's been an honor and a privilege to host you here. It's great to get to know you. Thank you for sharing with us. Và chúng tôi rất là cảm kích khi mà hai ngài đã có ở đây. Extending this opportunity to everyone listening and attending the. Để mang đến những cái cơ hội và những cái thông tin hữu ích cho tất cả khán giả. Và đặc biệt là đã tài trợ cho cái chương trình ngày hôm nay. www.smivantage.com. So please let's thank. Và chúng ta có thể truy cập vào smivantage.com để mà tìm hiểu về dịch vụ của công ty này. Thank you, Alan. Okay, so did you guys learn a lot about? Các bạn có học được nhiều từ cái chương trình này không? Hãy comment yes nếu các bạn đã học được nhiều. Okay, very, very cool, very cool, very cool. Okay, great. So, ladies and gentlemen, remember a couple of exciting things. We still have some Bitcoin that we will be giving away later. Chúng ta vẫn còn cái phần thưởng 50 đô Bitcoin dành cho một người trả lời đúng câu hỏi hôm nay. Chúng ta vẫn còn một khách mời đặc biệt, đó là Michael Saylor. Join us in a private forward do. But before we do, các bạn vẫn còn cơ hội để tham gia vào cái hạng nâng cấp của chúng tôi. Investor, and he is one of the founders of Afrostar.io. Darren Winters is a self-made multi-millionaire investor, founder of his own cryptocurrency.io.
he has become more and more focused on crypto. He owns Europe's top investment training company and taught. Một khách mời mà tôi muốn giới thiệu sắp tới là một trong những người đã có nhiều cái thành tựu trong lĩnh vực Bitcoin tại thị trường châu Âu. People have turned away. People often have to be turned away because he's in so much demand. He runs 3 children's wealth days where he teaches children, he teaches kids. Anh ấy đã dạy những đứa trẻ về cái cách mà xây dựng cái tư duy giàu có trong đầu. Có một cái chương trình đào tạo mỗi ngày dành cho những trẻ em. Và ngày hôm nay anh ấy đã đến với chúng ta. Chúng ta hãy cùng chào đón là Darren Winter. Hi there. Thank you for that. CEO của Afrostar.io. Screen with everybody now. So let's just. Tôi đang cố gắng để chia sẻ màn hình của tôi đến tất cả các bạn. Có thấy được cái màn hình của tôi không? I'm going to be sharing with you how to get into Bitcoin at the right time, get out of Bitcoin at the right time. Tôi muốn chia sẻ với các bạn làm thế nào để chúng ta tham gia vào Bitcoin đúng lúc. To buy and hold Bitcoin, which is fantastic. The way the price moves over the long term, that is a great. Và các bạn thấy là Bitcoin cũng có sự biến động rất là lớn, nhưng mà làm sao để chúng ta tham gia vào thị trường vào đúng lúc? Đâu là thời điểm tốt nhất? A lot of echo there. I'm not sure if that was just me. Really briefly, my background, as I said there, I've been in the. Tôi muốn nói giới thiệu ngắn gọn về tôi. Investing about 5 years ago, and the last. Cách đây 5 năm tôi đã bắt đầu đầu tư vào Bitcoin rồi. As I was. Và với cái kênh đầu tư crypto này đã thay đổi cuộc sống của tôi rất nhiều. But this talk is about Bitcoin. So let's go. Và cái đây bạn tôi đã thành lập công ty Afrostar.io. Nice and simple moving averages. Cái đường di chuyển trung bình, tức là cái xu hướng của Bitcoin. Các bạn cần đọc được cái chỉ số này. Tôi muốn cho các bạn thấy được cái bản đồ thị này. Red line, that's the moving average, and I'm gonna be back in just 10 seconds. I just realized I need to plug my laptop in, so just bear with me 10 seconds. Tôi sẽ quay trở lại sau 10 phút nữa, sau 10 giây nữa. Okay, so just give Darren a moment. You'll be back in a second. Countdown has started, Darren. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Okay, just give him a moment. He's gonna be with us in a sec. Okay. Okay, and I am back. My apologies. Oh. Tôi đã quay trở lại. Xin lỗi các bạn. So, moving averages. As I said, the easy way to do. Cái đường chuyển trung bình này, đường màu xanh, đường màu đỏ, khi mà nó giao nhau như thế này, đó là cái thời điểm tốt để chúng ta nhảy vào thị trường. Nếu mà nó quay xuống thì chúng ta sẽ bắt đầu bán. Thì đây được gọi là cái lợi nhuận của các bạn. Let's go back to the Bitcoin. Và khi mà cái hai đường này giao nhau và có xu hướng tăng lên thì đó là thời điểm chúng ta bước vào thị trường. Và
chúng ta có những cái cơ hội để có lợi nhuận cho mình. Các bạn thấy là màu hồng và màu vàng ở đây, khi mà nó giao nhau và nó tăng lên thì the prices started going up and raced up shortly afterwards, and then it kept going up, kept going up, kept going up, and then just here. Và nó tiếp tục tăng. Nhưng mà tới chỗ này nó giảm xuống thì chúng ta có thể là bán nó đi. Cross going down a little bit late on that when it started to drop, but it still would have got you out for the rest of that move down there. Now, các bạn thấy cái xu hướng đi xuống như thế này. That's a 10 in a 20-day moving average. A 10 in a 20-day. Tôi sẽ cho các bạn thấy trong khoảng 10 tới 20 ngày cái đường di chuyển trung bình này. Is what we call MACD. And và tiếp theo là tôi muốn nói cho các bạn về cái xu hướng gọi là MACD. Black price line. At the bottom here, we've got the MACD. These we call this a histogram, where we've got these kind of big lines like this. And what you do is you have a look at the MACD, these lines here, and you look at. Đây là cái đồ thị MACD. And you're looking to see if they get bigger or smaller, because what it's doing is this MACD, it's measuring price acceleration or deceleration. So let's have a quick look. Chúng ta có thể theo dõi được cái sự tăng hoặc cái sự giảm giá có xu hướng như thế nào của Bitcoin, cái đường MACD này. Then we've got a smaller one, then we've got an even smaller one, and it's measuring acceleration. So this means the acceleration downwards is slowing down. So with big acceleration downwards, we then got a small. The acceleration is likely to happen. The price should start turning and heading back up. Khi mà cái đường nó đang có xu thế giảm xuống thì nó chạm cái MACD thì nó có thể tăng lại. It's all happening today. Let me go over here. I'm just going to shut down whatever that was. Okay, there we go. So let's go back to where we were. So let's have a look at the chart for real, the Bitcoin chart. Đây là cái đường đồ thị thực tế đang diễn ra. Bitcoin price is going up like it's doing here. Nice big. Nếu mà giá Bitcoin đang tăng lên thì cái đường MACD nó sẽ giảm xuống. So here you can see. Đó là lúc mà chúng ta có thể thay đổi cái chiều hướng đầu tư. MACD là những cái đường ở phía dưới như thế này. Ready to change direction, and it actually told you that kind of just about. Cái dấu hiệu các bạn có thể theo dõi được về thị trường. You've got this second smaller peak, so you've got a signal just there saying get ready. It looks like it might be about to drop. Yeah, big peak of acceleration, smaller peak says slowing down. So we actually got a signal almost right in the. It could be about to drop a bit. Yeah, MACD is actually a very powerful indicator. One that MACD là một cái chỉ số rất là quyền năng để có thể đoán được cái xu thế tăng hay giảm của Bitcoin. Next indicator just here, RSI. And oh, by the way, let me. Một cái đường khác đó là RSI. $35 and 5. There's 3 settings, so you want to do 5, 35 and 5. So, and let's go to RSI. So RSI. Hãy tiếp đến với cái phương pháp là RSI, một cái chỉ số nữa. Just here, that's your buy signal. So usually it means the price is about to take off, about to do a big move. When the black indicator. Đây là cái dấu chỉ có thể là chúng ta bắt đầu mua vào. We get out the trade just here. Let's go back over to the chart of Bitcoin and see how this works for real.
Bring up this chart, and I'm using, if you look up in the top corner here, các bạn có thể theo dõi cái đồ thị này ở trên những cái sàn giao dịch, những cái website cung cấp cái dịch vụ cho các bạn thấy những cái đồ thị này để các bạn thấy rõ những cái đường mà tôi vừa hướng dẫn cho các bạn. Bạn thấy cái đường F MACD đây. Let's try again. Let's increase that one first. Okay. Oh, it's just going a bit slow. Let's put it on there now. I actually would prefer it not. Hơi chậm một chút, các bạn cố gắng. Okay, here we go. Just put it on. No, okay, it's disappeared. Actually, this is a good opportunity. Let me show you how to. You go up to the top here where it's got the two lines and the two circles, and then you go to the indicator list. And as I said, there's a lot of indicators here which you can plot. I'm just showing you the ones that I like the most, the ones that seem to work the best, particularly for trading Bitcoin. So if we go down the page and we go to RSI, so Relative Strength Index, that's the indicator. Đây các bạn có thể chọn vô cái RSI, Relative Strength Index. Let's just go over here, and I'm going to go back over there. If I go like this, no, it should be up here somewhere. It's all happening today. It's been I would say it's a crazy few days. I just launched my cryptocurrency, so there's been a lot going on, but let's get this to work. So I can change the settings. I should just get a click here to change the setting, and okay, let's make this big for a second, and then I'm going to click just here, and it's decided to disappear the settings. Okay, fine. Let's go back to the next one I was going to show you, which is actually CCI. But with RSI, what you do is, I don't know if you can see it there. It's actually in. I was trying to change it so it was white because it's quite hard to see there. But what happens is you'll have this kind of midline, and when it crosses above the midline, that gives you your buying signal, and when it crosses below the midline, that gives you your sell signal. And it's actually just really simple to use, really simple to get signals on that, and it works very well on Bitcoin. So. Let's continue. Let's go back to PowerPoint and let's have a look at the next one, which is. Muốn quay trở lại với cái slide PowerPoint của tôi. So this was RSI. Let me show you a couple of screens here. So let's go back. So just here, the RSI is crossed above the midline, just there. So that gives us our buy signal. And when nếu mà cái đường RSI này nó nằm dưới thì chúng ta là có cái dấu hiệu mua, và nếu nó nằm trên cái đường này thì chúng ta sẽ bán. One is the setting, and you just type that into the settings window. So crosses below the midline, so that's your sell signal. It crosses back above the midline, so that's your buy signal. And one more example, crosses above the midline, buy signal, crosses below the midline, sell signal. Yeah, so a nice simple indicator to use. Now, this next one, CCI, a little bit involved, but I would say. Cái tiếp theo đó là CCI. But on Bitcoin, again, works very well. And this is how you use it. There's two lines. There's a plus 100 Nó có cái hai đường. I've got on the screen. And when the indicator, when CCI crosses above the minus 100 line just here, where the blue line is there, that's your buy signal. When it crosses below the top line, that's
your sell Thì cái đường màu đỏ này nó nằm dưới đường màu hồng, các bạn có dấu chỉ mua. Nó thấp hơn nhiều so với đường màu hồng thì chúng ta mua vào. Và khi mà nó vươn lên trên đường màu hồng thì chúng ta sẽ bán đi. And when it crosses above the bottom red line just here, that's your buy signal. Yeah, so fairly easy. Let's go back to the chart. Đây là phương pháp dựa theo những cái dấu hiệu, những cái chỉ số mà tôi vừa hướng dẫn, CCI, RSI, MACD, để các bạn biết lúc nào bước vào thị trường và lúc nào thoát ra khỏi thị trường. Like it wants to work and then doesn't quite move. Let me try that again. Because what you do is normally you just click on the line like I've done just here. And you just basically drag it. Just deciding, probably because we're live and we're doing a webinar, it's just deciding it doesn't want to expand as I do that. Okay, fine. I'll show you the other charts. I was prepared. I have it. Okay, here we go. It looks like it's decided to wake up. So let's try this again. That's the MACD. I've just made bigger. Okay, good. Here we go. So you can see here, we've got the yellow line there. That is the CCI. Yellow line is the CCI. And đây là cái đường màu vàng, đó là đường CCI. 100, and then we've got a plus 100. So I can see that kind of just here. I don't know if you can see that. The yellow line, it crossed below the blue line just about, or just around there somewhere. Yeah. Again, it's right at the peak of Bitcoin. We got a signal. The yellow line's just crossed below the blue line, just about there. It's kind of almost at the peak. Yeah. It's maybe a teeny bit like, but it's almost right at the peak. So very nice signal to take. We got a buy signal when it crossed above the bottom line about here. And it kind of went sideways. It actually dropped a bit and then went sideways a bit. But can you see it really started to take off about there? And then the CCI started to trend up. And that's when we got this big move up. And if we have a look at the top here, as it was coming down, it started to around about here. Oops, about there somewhere. It started to drop below that top line, which is saying, get ready. It looks like it's starting to get weak, starting to get weak, starting to get weak. And then it drops finally here. And then the CCI never gets back up. Yeah. So that gave us the signal and said, okay, that's it. It's going down. And it just keeps dropping then. And it doesn't get back up. Let's have a look at the next indicator. Oh, RSI and CCI, you can also use them, what we call divergences. And let me explain this. I think I've got a couple of examples here I can show you. If price is generally going up and the indicator is generally going down, these two lines are moving apart, they're diverging. And if you ever see the price in the indicator diverging or moving apart, that's a sell signal. Yeah, if price goes up, indicator goes down, it's a sell signal, they're diverging. Yeah, and if they're going together, another example of the diverging crystals, that's definitely a sell signal. Price going up, indicator going down. If they're going together, so in this example here, the price going down and khi nó bắt đầu những cái phân kỳ trong cái đường hướng đồ thì chúng ta có cái dấu hiệu bán. Very strong way to use indicators, very powerful way to use indicators. And I'm going to try and show you this on the Bitcoin chart. So fingers crossed that this all works fine. As it's going down, indicator here was going sideways, but that still does mean those lines are going together. So you're still getting a buy signal on that. So let's go over to the chart. Let's have a look on Bitcoin. See if we can see this happening. So I can see it straight away. Here I'm going to grab the. Do I dare try another tool on here? Let's try this.
So I'm going to grab the trend line and I'm going to try and draw this. So here I can see the price from here. It seems to be behaving. Yep, price is going up nicely. And oh, just need to click to let go there. Okay, there we go. And over here, can you see the indicator? I'm using the CGI. Oh, okay, it's not going to let me draw the trend line on there. But can you see the price is going up? The indicator. Các bạn có thấy là cái hướng tăng giá từ hai cái điểm này. Was about to drop, yeah, and you can actually see that on lots of indicators. They'll all diverge. They'll all start moving in the opposite direction to the price when it's about to change direction. And I use this not just on Bitcoin. I use it for all the different cryptocurrencies that I'm trading. So let's. Này các bạn có thể áp dụng cho những cái đồng coin khác khi mà giao dịch. When the price starts to oscillate, when it starts to bounce up and down. And there's been various time periods where Bitcoin has started to channel. It started to bounce up and down between a trading range. And when it does that, a really nice indicator to use is stochastics. So let me show you how this works. So here's the price. This could be Bitcoin, could be another crypto, whatever you're trading. Các bạn thấy là cái giá của Bitcoin thì nó biến động như thế này. Và cái chỉ số của đồng stochastics của cái phương pháp này, chúng ta sẽ tìm thấy được cái điểm giao của hai đường. Nếu mà nó đi xuống thì chúng ta sẽ bán và mua, còn khi nó đi lên chúng ta sẽ bán. Bitcoin when it starts to go into these oscillation periods and it's been very, very effective. Now, let me give you the settings first of all, if you want to write this down. Settings that I like for stochastics is 20, 12, 9. There's three settings, 20, 12, 9. There is an alternative set of settings because what tends to be slow oscillations or there'll be fast oscillations, depending on the trading conditions, what's happening in the market in general, but it seems to fall in. Sometimes it will do the slow oscillations, sometimes it will do the fast oscillations. How do you know which of the stochastics will be giving you very good signal? Yeah. So if you want to write this down, this is the other signals for stochastics. And that is, are you ready for this? 12, 3, 3. That's if you want to look at the fast stochastics, 12, 3, 3. And you can do all of this, as I said, through the free charting software. I just went to Binance.com, clicked on Bitcoin, clicked on the trading view chart. So let's go back over, let's have a look at the chart now. So I'm actually, I think my computer's probably powered up enough that I can actually sit back to where it's a bit more comfortable. So let's move over here. As I said, it's been a very hectic few days for me. My crypto launched 2 days ago, Afrostar.io, which I said went incredibly well, and it's still going incredibly well. But it's been non-stop, no sleep, just constant things going on. So let's have a look at stochastics now. Let's go back to the charts, and here we go. So stochastics, I've got just. I think it's a bit slow, so I'm going to wait a second and see if that's going to expand. It seems to work, and then it pauses and it doesn't move. Even if it doesn't grow bigger, I can still probably show you just from the stochastics we've got up here. It'd be quite nice to get a slightly bigger view of it if I can. Or I could even try. No, it doesn't seem to. What I'm going to do is I'm going to shut down a couple of those panels there. So if I shut that one down, and I think that already is helping make it a little bit bigger. I'm going to shut this one down as well. There we go. Okay, that's good. Now, there we go. So stochastics, it's the pink line and the blue line in that little grid there. So what we're doing is when the
Bitcoin goes into one of these oscillation stages. We have a look at this to see when it crosses low down, that's our buy signal. When it crosses near the top, that's our sell signal. So even over here, can you see this great big oscillation as it's bouncing up and down just there? What I'll do is I'll go to stochastics, check I can see this, and I'll have a look. Did it give me good buy or sell signals? And in this example, if I look just here, okay, it told me to sell just there. And you can see that the lines cross kind of just about there. It told me to sell, which is good. That was the good place to sell, right at the top there. But I can see just here, it looks like it was too slow. It told me to buy about there, and it's already done almost all of that move. So that's too slow. So what I would say is, it looks like I've got the slow statistics up at the moment, and it looks like they're too slow for this particular oscillation. So what I do now is I'd switch to the 12-3-3 setting that I gave you. And if you have a look at that, you should start to get far better signals because it looks like a faster oscillation here. So look at both. One of them will give you really good signals. Now, it looks like, let me just move that back up slightly. I'm going to show you one last indicator, and then I think we're almost at time. And if somebody is paying attention to the time more than I am, you can let me know when we're time up. Just say, Darren, we're there, and I'll kind of wrap things up. But I'm going to show you one more now. I'm going to show you volume. So volume here, we've got the red and green bars. The red bars are when the price also went down, but the volume is the amount of trading happening. And the way to use this is, if the price is going up, so Bitcoin is going up in price, you want the volume to also be going up. Yeah. If the price was going up and the volume is going Mà down, giá của các đồng Bitcoin được tăng lên thì các bạn thấy là cái khối lượng giao dịch cũng sẽ tăng lên rất nhiều. they're fairly across here, it's fairly stable. Across here, Ở đây các bạn thấy là có cái sự ổn định ngay chỗ này, và có một cái mức tăng. The volume starts to drop off there as it starts to stabilize, Và có những cái dấu hiệu để các bạn thấy là nó đang giảm giá trị, giảm giá. Exactly what we want when it starts to head up. And so that's very quickly volume and how to use it. I would say out of all of those indicators, Là cái cách mà các bạn nhận ra được cái sự tăng giảm về volume, về giá trị trong thị trường. 5 or 6 there. Definitely I prefer the CCI. Definitely I prefer the NCD. They're really strong. They're really powerful. Và những phương pháp mà tôi hướng dẫn cho các bạn, RSI, MCAD, rất là quyền năng để có thể định hướng được lúc nào chúng ta bước vào thị trường, lúc nào chúng ta nhảy ra. And it's looking. It says my battery's about to run out again. I should plug my computer back in. I hope you enjoyed that session. I'm actually just going to... Hy vọng là các bạn có thể là hiểu được những gì mà tôi chia sẻ ngày hôm nay. Apologies for my kind of power running out and the other bits and pieces. As I said, it's been... Xin lỗi các bạn vì cái máy của tôi nó hết pin. Và tôi có một cái lớp và trong những ngày tới để các bạn có thể tìm hiểu thêm những cái phương pháp này. Tôi không biết là tôi có còn thời gian để nói thêm với các bạn về những cái phương pháp. Vâng, và Darren sẽ có thêm một vài phút nữa để nói với chúng ta. That slightly. If you go up to here to the indicators, chúng ta sổ cái nút này ra để thấy được những cái chỉ số kỹ thuật.
It was delayed before. So what I'm going to do is I'm going to change this RSI and show you properly. It wasn't working last time I tried, but let's do this now. So I can click on Đây là settings. những cái nút chức năng nhưng mà là setting. Tôi sẽ chọn cái màu ở đây. Về cái giới hạn cao và thấp. Tôi sẽ chọn cái mức trung bình là 50. Tôi thay đổi màu ở đây. Đây là màu trắng. Và tôi sẽ có một cái đường màu trắng trung bình ở phía giữa. Tôi chọn đây là màu vàng. And that all looks fine. I don't need that. Whatever that is, some strange background. And let's go OK. So here's the Chúng ta chọn OK. Đây là phần dưới là cái đường màu vàng này. White line here. When it crosses above cái đường màu vàng này nó trên cái đường màu trắng thì đó là cái dấu hiệu mua vào. Just about there, it gives a buy signal. And you see the yellow line crossed above that. Đây là cái chỗ mà chúng ta thấy được cái dấu hiệu mua này. Đó là cái thời điểm lý tưởng để chúng ta mua vào. Và tôi sẽ chọn là 14 ngày vừa qua. Và chúng ta có thể đổi qua thành 21 ngày. And it's giving us the signal almost at the same place, just as it starts to break out and take off. And it works the other way around. When you Và một cái cách khác đó là to get ready to sell. Yeah. And what I would say with all of these indicators, that they don't work every time. Yeah. What they're doing is và với những cái chỉ số này nó không phải lúc nào cũng hoạt động theo đúng như vậy. Get it. Yeah. You see kind of mixed indicators. One Bạn có phải đánh giá được cái thời điểm mua có hợp lý chưa? And see what happens. But sometimes when I've been trading Bitcoin, khi mà tôi giao dịch Bitcoin và tôi sẽ đánh giá tất cả những cái chỉ số này nó có cho mình thấy là đúng là thời điểm mua hay không. Nên tôi kết hợp nhiều cái chỉ số khác nhau. Và rất nhiều người dịch Bitcoin ở đây. On any time frame, so it could be you could be trading on very short term charts where each bar is a day. Chúng ta có thể giao dịch trong vài ngày ngắn hạn, nhưng mà hãy nhớ là cách đọc các chỉ số này. The chart I'm looking at here, each bar is a day, yeah, and it works whatever time frame you want to trade on. But I would say if you are investing in Bitcoin and you're just holding for the Nếu là bạn là người đang đầu tư vào Bitcoin, và tất cả chúng ta đang nhận ra là tiền điện tử hay là Bitcoin là một cái tương lai của nhân loại. Nó có thể lên xuống, nhưng mà trong dài hạn thì nó luôn luôn tăng. Các bạn có thể vào hoặc ra khỏi thị trường. Which I haven't even mentioned yet, which I'll go into it in 1 minute or 2 minutes if we've got the time for that, is of course the chart patterns. And you do see. Và vừa rồi tôi đã hướng dẫn các bạn đọc những cái chỉ số này. Các bạn cũng có thể theo dõi những cái đồng coin khác. You see that it means the price is likely to drop.
likely to go down. And what happened? It then does a Biết big. được thời điểm nào mà giá đang có xu hướng xuống. As I said, for free charting, this is just a really good tool to use. Đây là một cái công cụ rất là tuyệt vời. I think it just all kinds of things going on there. I think it's just my whole system is slowing down somehow. Hệ thống của tôi thì nó đang chậm đi. Hôm nay tôi có một số vấn đề về kỹ thuật. Và cái ý tưởng là chúng ta sẽ quay trở lại thị trường vào thời điểm nào? Well, how did it work in the past? Yeah, how did it work in the past? Did the indicators work in the past? Did these chart patterns work in the past? And if you see they worked in the past, Chúng ta nhìn vào những cái bước đi trong quá khứ. So a nice way to double check you're reading them correctly. Right signals. Look historically at the Để xem những cái kinh nghiệm, những cái dấu hiệu cho chúng ta một điều gì. I'll always have a look back at the past and say, well, how did it work back then? So I think that's my kind of summary of looking at analyzing Bitcoin, analyzing the charts. Một số bạn ở đây có cái kỹ năng là phân tích cũng như là đánh giá được Bitcoin và cái giá của thị trường như thế nào. Tôi muốn nhắc lại là El Salvador đã chấp nhận Bitcoin như là một cái đồng tiền thanh toán trong nước, rất là tuyệt vời. Tôi đã bắt đầu với cái ý tưởng giáo dục về Bitcoin với công ty Afrostar.io của tôi. Tôi rất là vui vẻ để mà hướng dẫn cho các bạn những cái điều này. Is the most established crypto is to know how to trade it, how to get in and out at the right times. Và rất là tuyệt vời nếu chúng ta biết được những cái giá trị của tiền điện tử và cách mà chúng ta bước vào và bước ra khỏi thị trường như thế nào. Nếu mà các bạn có câu hỏi gì hãy cho tôi biết. Thì đầu tiên là tôi muốn cảm ơn Darren đã có mặt ở đây để cho chúng ta những cái dấu hiệu trong việc giao dịch Bitcoin. Và chúng ta đã sử dụng rất là tốt thời gian vừa qua. Chúng ta hãy comment cái chữ thank you đến Darren với hãy cho gửi cái tình yêu, những cái năng lượng đến cho anh ấy. Tôi thấy rất là nhiều cái chữ thank you. Comments from there. Good. So, ladies and gentlemen, the time has arrived. Vâng, và thời gian đã bắt đầu. Có một cái vị khách rất đặc biệt đã chờ đợi để có mặt cùng với chúng ta. Vị khách mời tiếp theo, người sáng lập ra MicroStrategy, và anh ấy tên là Michael Saylor, là một người rất là giỏi về công nghệ, một người nhà từ thiện, nhà đầu tư, nhà kinh doanh. Since co-founding the company at the age of 24, Mr. Saylor has built MicroStrategy to a global leader. Khởi nghiệp từ năm 24 tuổi và đã xây dựng MicroStrategy là một trong những công ty về phần mềm, về công nghệ, về điện toán đám mây hàng đầu thế giới. Earned a spot on the New York Times bestsellers list. Mr. Saylor attended the Massachusetts Và là một cái tác giả của quyển sách bán chạy trên toàn cầu. And an SP in Science, Technology and Society. And ladies and gentlemen, và có những cái ảnh hưởng lớn về mặt công nghệ và trong xã hội. Và hãy dành một tràng pháo tay thật lớn
with Michael Saylor. Let's give them a Ngài massive Richard Tan sẽ cùng phỏng vấn với ngài Michael Saylor. And is probably the most passionate advocate of. Ở đây không phải là một cái vị khách mời còn xa lạ với cộng đồng Bitcoin, đây là một vị khách mời rất là tuyệt vời trong cộng đồng của chúng ta. Interview. Đó là rất nhiều cái buổi phỏng vấn cùng với anh ấy. We have here, right here, the founder and CEO of public listed software company, MicroStrategy, Mr. Michael. Anh ấy là một ông chủ của một công ty đã được niêm yết trên sàn chứng khoán. Và xin chào Michael. Chúng tôi rất cảm kích khi mà anh đã dành thời gian cho chúng tôi và rất là nhiều người ở ngoài kia. And study about Bitcoin. Và họ khá là bảo thủ và họ không có dành nhiều thời gian để học hỏi về Bitcoin. Nhưng mà với bạn thì lại khác. Làm sao để Bitcoin trở thành một cái dạng tài sản cho những người bình thường? Engineered digital gold. Bitcoin là một cái dạng vàng kỹ thuật số. That is beyond the reach of a CEO or a company or a government. So if I wanted to actually create the perfect gold, nếu mà tôi muốn giao dịch một cái dạng vàng hoàn hảo chỉ khoảng 21 triệu cái thanh thỏi vàng thôi, và tôi sẽ muốn đào thêm cái loại vàng này. Tôi gọi đó là một cái dạng vàng ảo, vàng kỹ thuật số. I could move $1 million of gold around the earth in a second, or I could move $1 billion of gold, or I could move $1,000 of gold. Và tôi có thể là di chuyển cả đô la cái giá trị vàng này trên toàn cầu. So that you could write a computer program that would take your gold, divide it into 100 pieces, send it to 100 different places, and fetch it back a minute later. And if I had, và nó có những ảnh hưởng rất là lớn đến nền kinh tế và cái xã hội của chúng ta. I'd make it indestructible and immortal. So I'd like to have I'd like a world where there's only 21 million coins or 21 million bars. We'll call them gold coins. Chúng ta gọi đó là một cái dạng như là đồng coin bằng vàng. Chỉ có 21 triệu thôi. Bạn ta sử dụng nó vì chúng ta gửi tiền vào ngân hàng New York thì chỉ có 2% tiền lãi suất thôi, nhưng mà với cái đồng vàng này thì nó lại rất khác. But if that bank changed their mind and changed the terms, you could fetch it all back and send it. Và nếu mà cái ngân hàng bình thường các bạn gửi tiền thì nó thay đổi chính sách, nó cũng sẽ ảnh hưởng tới các bạn. Và chính vì thế có rất là nhiều cái hình thức chúng ta gửi tiền vào những cái quốc gia mà có cái sự đảm bảo tài chính tốt như Monaco. Và cái ý tưởng của Bitcoin đó là trở nên một cái đồng dạng hình thức vàng tốt hơn. Và một cái cách mà tôi nghĩ về Bitcoin chính là một cái dạng vàng kỹ thuật số, có thể chia ra rất là nhiều cái phần nhỏ. What don't I like about gold? Well, what I don't like about gold is tại sao mà tôi lại không thích về vàng thông thường? Vì rất là nặng. Thông thường thì chúng ta không bỏ tiền vào vàng mà bỏ tiền vào dạng như bất động sản. So the mortgage market for properties is much better. It's not easy to Bởi vì cái tín dụng của những cái bất động sản thì nó tốt hơn vàng. Tôi có mượn
hàng trăm ngàn đô la từ ngân hàng. Actually, it is normal for a middle class person to go borrow $800,000 to buy a Nó là một cái ý tưởng rất là bình thường đối với những người trung lưu. Họ có thể mượn vài chục ngàn từ ngân hàng để sở hữu những cái tòa nhà, những cái bất động sản. Chúng ta nói về những cái cách thức lưu trữ của vàng như là một cái dạng tài sản. Thông thường là hàng thế kỷ qua chúng ta đã dự trữ tiền của mình trong các hình thức bất động sản. Chúng ta thấy cái sự sáng tạo ra Bitcoin như là một cái vàng kỹ thuật số. Nếu các bạn có 1 triệu đô ở Singapore hay ở London, it out is constrained to just your circumstances. Bitcoin is digital property because of Bitcoin là một cái dạng vàng, cái dạng tài sản kỹ thuật số. Programmer and they write a computer program that needs to, they might want to borrow your Bitcoin to upgrade their program, and so you're tapping into the một cái anh chàng ở lập trình ở into the global economy because there's các bạn thấy cái Bitcoin có thể tham gia vào nền kinh tế toàn cầu. Chúng ta có thể mua cái tài sản ở Singapore, có thể sử dụng Bitcoin để làm điều đó. Political issues, regulatory issues, technical issues. Và có nhiều vấn đề về Bitcoin, về kỹ sư và kỹ thuật. You have engineers với ngày 21 thế kỷ 21 này. On how to develop your Bitcoin, your digital property. Và bây giờ có những thành phố lớn họ đang tập trung để tìm hiểu về cách phát triển cái việc ứng dụng Bitcoin như thế nào. Chúng ta hãy giao dịch nó như là một cái dạng tài sản kỹ thuật số. Nếu tôi có hàng tỷ đô ở Singapore và tôi mua khách sạn hàng ngàn phòng, tôi có thể cho thuê, thì mọi người có thể trả vài chục vài trăm một đêm. Vậy là khách sạn của tôi đã kiếm được lợi nhuận. Nhưng mà nếu mà cái ngành du lịch ở Singapore dừng lại như Covid-19 vừa rồi, thì có phải là tiền của tôi đã bị giữ lại không? A digital hotel in Singapore. Then, if the Olympics come to Tokyo, I could move the entire hotel to Tokyo. And if the Olympics go to London, I can move the hotel to London. Okay. Và tôi không thể mà di chuyển cả cái hotel đó đến Tokyo là London. That are empty to wherever in the world they could be rented out, I get 100% occupancy. Thì tôi không thể nào cho những cái phòng đó thuê ở những cái nơi khác được. People that rent my hotel only spend about 10 hours a day in the hotel, and so. Và những người thuê khách sạn của tôi thì họ dành 10 tiếng hoặc là 40 tiếng mỗi ngày. Vậy tôi sẽ cho thuê theo giờ, chứ không phải thuê theo đêm. Vậy thì tôi có thể cho thuê theo phút. Vậy thì tôi có thể cho thuê cái khách sạn ảo này của tôi theo phút.
property and recompose property, what does that remind you of? It reminds you of Einstein. Matter can neither be created or destroyed. Energy cannot be created or destroyed. It's the laws of thermodynamics. What I can do is I can convert matter into energy, and I can convert energy into Tôi có matter. thể chuyển đổi năng lượng với những cái vấn đề về kỹ thuật số, đó là vấn đề về năng lượng. So Bitcoin could be thought of as first it's Và digital Bitcoin có thể là vươn xa hơn. gold. Gold's worth 10 Nó có thể trillion. giá trị gấp đôi so với vàng. Với cái vàng kỹ thuật số chỉ có 21 triệu thôi. 100 trillion. And then you could think as digital energy. Nó có thể trị giá hàng ngàn tỷ. Product and services and property into energy and energy back into that property. Now, what is Chúng ta có thể the chuyển đổi từ năng lượng sang tài sản và từ tài sản về năng lượng. scientist? If you're not an engineer and you're not a scientist and you're referring to economic energy, you call it money. So, Khi chúng ta di chuyển vào nền kinh tế, chúng ta thấy là hình thức mà chúng ta hay gọi là tiền. Nó là năng lượng. Nhưng mà Bitcoin cũng là một cái dạng năng lượng. can't make any more of it, and you can move it at the speed of light free. Why is it better than property? It's because there's no maintenance cost. It costs you 3 or 4% a year to maintain your property. There's no maintenance cost. Mà với Bitcoin thì các bạn không phải tốn chi phí duy trì nữa. Còn với cái tài sản bình thường các bạn phải tốn 3 tới 4%. And you don't need the permission of a politician or the mayor of Singapore to Các make bạn không it. cần phải những cái giấy phép, cái sự cho phép để sở hữu những cái tài sản đó. Bitcoin thì không cần. Còn nếu mà các bạn sở hữu cái tài sản hữu hình thì mình sẽ gặp rắc rối nhiều hơn. Stored for 100 years. You can't. The best battery in the world loses 2% of its power a month. So if you had $1 billion of energy, you'd lose 24% of that energy a year. The half-life of the energy is 3 years. You can't store it 100 years. Now take the energy and move it to New York. You can't do that. Có thể di chuyển tới New York với cái năng lượng chúng ta từ Bitcoin có thể di chuyển đến rất là nhiều thành phố từ Singapore. That well. On the other hand, convert it to digital energy. You can store it for 100 years. Chúng ta gọi là năng lượng kỹ thuật số. Với Bitcoin thì không có chuyện cúp điện. Nhưng mà với những cái tài sản hữu hình thì các bạn có thể đối diện với cái việc cúp điện cái năng lượng, cái điện năng của để duy trì các hoạt động. Some engineers started thinking hard about how do I engineer a better store value. Những kỹ sư khi mà nhìn về Bitcoin làm sao để xem nó như là một cái hình thức để dự trữ giá trị. And then we're inadvertently discovering that it really is digital energy or digital money. And if it đó là một really cái dạng năng lượng kỹ thuật số hoặc là tiền kỹ thuật số. Tôi có thể là chạy cả một quốc gia, cả một gia đình ở trên đó mãi mãi. Thì Bitcoin cho các bạn một cái nguồn năng lượng mà không thể nào cạn kiệt được. Đó là những cái ý tưởng tuyệt vời của Bitcoin. Có một cái câu nói về bạn đã nói trên internet.
Yeah. I think that the key point here is Cái điểm mấu chốt ở đây đó là cái khối lượng tiền mà bạn có thể chuyển giao cho thế hệ sau, cho những cái người cháu của mình. Well, maybe you buy land, or you buy real estate, or Các bạn có thể mua nhà, đất, mua công ty, mua vàng. of 30 years, you have all these risks. With gold, Nếu bạn có thể chuyển giao cho thế hệ sau bằng cái hình thức tài sản đó thì có thể đối diện rủi ro. Cities, countries seized it. Someone will probably take your gold. That's what happened in the 20th century. Everybody had their gold seized. And they don't take your Đó gold. là có những cái rủi ro về đánh cắp vàng. Và thế kỷ 20 đây là cái hình thức rất là truyền thống, rất là cũ kỹ rồi. Nếu mà các bạn chuyển giao đất đai cho con cháu của mình, if it's got a maintenance cost, like land gets taxed 2% a year in Florida, you're going to lose the land in about 20 years because they keep raising the assessment on the land, charging you a property tax, and pretty soon you can't afford to pay the property tax. Với những thế hệ sau thì cái việc mà giữ đất thì không thể, bởi vì sẽ chịu thuế cao hơn. If you have a business, the problem is đất không phải là của các bạn mãi mãi. Nếu chuyển giao về công ty thì sao? Với cái lợi thế cạnh tranh ngày càng khốc liệt, transfer wealth over 10,000 vậy thì days. làm thế nào để chuyển giao cái sự giàu có của mình và duy trì nó trong vài 10.000 ngày? Bitcoin is it's buying an index fund. Và Bitcoin là một cái lựa chọn. Thay thế những cái điều mà tôi vừa nói. There's no building, there's no headquarters, there's no income tax, there's no income, there's no tariff. The mayor of Singapore is never going to seize it. No one's ever going to put a road over it. It's never going to get hit by an earthquake. There's no. Và thấy là nếu mà dự trữ Bitcoin thì tôi không phải lo vấn đề về nhân viên, về thu nhập. Nó như là một cái cỗ máy làm việc cho tôi. Tôi không có sợ những cái yếu tố khách quan bên ngoài tác động vào. If I wiped out half of them in the world. Nó là một cái hình thức phi tập trung của khoảng 50.000 máy tính trên khắp toàn cầu. Race as engineered in 5,000 years. Nó không thể bị phá hủy. And I had 10 Bitcoin, I would just put 10 Bitcoin in the family trust, and then I would simply. Tôi có thể để 10 Bitcoin vào cho gia đình của mình. Có thể hàng ngàn năm. Trust. I don't need trustees to balance my stock portfolio every year. Tôi không phải là để những cái nguồn đầu tư của tôi hàng ngày nữa, hàng năm. Tôi kiếm được khoảng 30% một năm từ những cái danh mục đầu tư đó. The diversified portfolio of stocks much worse than Bitcoin, and the answer is because there's in the S&P 500 there's 500 CEOs. They keep printing more stock. They keep issuing more debt. Và tại sao cái kênh đầu tư cổ phiếu vào S&P 500 nó lại trở nên kém hấp dẫn hơn? Bởi vì họ có thể tạo ra nhiều cổ phiếu hơn. Diluted by stock options, by stock issuance, by debt issuance. Có rất là nhiều hình thức trong chứng khoán, với nhiều phái sinh, với nhiều quyền chọn. Nhưng mà nó có rất là nhiều cái yếu tố tác động vào như là công đoàn, đối thủ. Vậy thì chúng ta sẽ khó mà định giá được công ty. Có rất là nhiều cái yếu tố mà đem đến rủi ro nhiều hơn khi mà chúng ta đầu tư vào cổ phiếu của các công ty.
network plugged into cyberspace. Và tôi mua Bitcoin, tôi đang mua một cái hệ thống mạng lưới quyền lực. Tôi không cần phải có cái sự hợp tác nào hoặc là có sự cai quản nào từ chính phủ. The bad things come because you have people in the real world living in a city, and that puts Và cái you điều tồi tệ đó là bởi vì bạn là một người sống ở thành phố, một quốc gia. Nếu quốc gia đó yêu bạn, loves you, ví dụ như là nước Mỹ yêu bạn, right? You're caught between jurisdictions. nhưng mà khi bạn phải đi đến nơi khác thì chưa chắc cái điều đó nó đúng. Wealth over generations. Thì cái Bitcoin là một cái kênh để các bạn có thể chuyển giao sự giàu có cho thế hệ sau rất tốt, sự tự do. Và tôi có thể để vào một cái không gian mạng tài sản của mình như vậy, và tôi có thể chuyển giao có thể kéo dài tới 10.000 ngày. Orbit around the Earth. You know, if you put it in orbit around the Earth, it's not going to decay, right? What causes things to decay? It's bacteria, or it's the rain and the water and the bacteria, and it's the friction of the Những cái thứ Earth. làm hư hỏng. So what we want to do is ví dụ như là vi khuẩn nó phá hủy. And Bitcoin is like this superconducting network. If you get the temperature low, Bitcoin là một cái siêu công cụ, siêu mạng lưới mà các bạn có thể điều khiển chúng rất là dễ dàng trong việc chuyển giao. Và tôi thấy rất là hào hứng với phần chia sẻ này. Và Michael Saylor là một người rất là nổi tiếng, đã bỏ ra hàng tỷ đô để mua Bitcoin. Và tình trạng mà chúng ta đang thấy đó là cái tiền mặt nó đang bị giảm giá trị trầm trọng. Và những cái ngân hàng trung ương đang in khoảng nhiều hơn 20% lượng tiền. Cái sức mạnh của những cái đồng tiền tệ nó đang bị giảm đi. Và S&P 500 thì cái giá cổ phiếu lúc này tăng trưởng chỉ còn 24-25% thay vì 30% như trước đây. Và với những cái cổ phiếu chúng ta mua thì chúng ta phải chịu phí nữa. Và tiền mặt thì nó đang bị giảm giá trị. The Case-Shiller index in the US is up 27% in July, and about that for the last 4 months. Và những cái kênh đầu tư về về tài sản bất động sản là khoảng 27%. 7% more. So again, the assets aren't more valuable. The currency is losing its purchasing power. Now, và chúng ta thấy một cái tình trạng đó là giá cổ phiếu thì giảm, tiền tệ cũng giảm giá trị, và cái tỷ lệ lạm phát nó tăng cao. Nếu các bạn muốn trở nên giàu có, các bạn sẽ trả giá rất là nhiều. then you would say you're losing 21% of my purchasing power. Vậy thì các bạn đang mất khoảng giá trị những cái đồng tiền của mình khoảng 21% một năm. 3% interest is 21 minus 21%. So there's a thậm chí có những cổ phiếu là nó mất đi khoảng 21% giá trị. Nếu tôi có thể đầu tư vào cái tỷ S&P 500, is up 400% or more in the last 12 months. Bitcoin và is với up Bitcoin thì nó đã tăng trưởng 400% vào
12 tháng vừa qua. The cost of debt is, it varies. We borrowed convertible debt at 0% interest, $1 billion of it. Chúng tôi đã mượn rất là nhiều tiền, $2 billion at about 2,2 tỷ đô la với một cái lãi suất cố định. Vậy ai đó đưa cho bạn khoảng 2,2 tỷ đô với 1% lãi suất, và để bạn đầu tư vào kinh doanh. Và bạn sẽ đầu tư vào cái gì? Đầu tư vào cái gì mà bạn tin tưởng? Mua đất ở Singapore để trả 1% lãi suất. Pretty much all the commercial real estate. Và thậm chí có thể hơn 1% lãi suất. Các bạn sẽ đầu tư vào cái gì? Hay là danh mục chứng khoán? Pretty much every institutional investor does invest in a stock portfolio expecting more than 1%. Có những cái tổ chức chứng khoán đang đầu tư dùm cho các bạn đấy. Và cũng sẽ mất 1%. Nhiều người Mỹ đang làm như vậy. So, at the end of the day, đầu tư nhờ các quỹ đầu tư hộ khoảng 2,5% chi phí. Our debt about 6 years, and if you don't have primarily uncollateralized. We don't. Và chúng ta đang đối diện với một cái khoản nợ lâu dài. Chúng tôi có 2 tỷ đô tiền lãi vay. Chúng tôi đã mượn với lãi suất là 1.5% lãi suất, nhưng mà Bitcoin đã tăng trưởng là 400% rồi. Will have been massively accretive. At 100% a year. Và chúng tôi cũng đã có một cái lãi to. Right? At 100% a year. We're doing better than that. Right? So that's why we chose to take on that debt. My advice to anybody in a monetary inflation environment, if you know that the money supply is expanding at 10% a year, and if you can borrow money at 2% a year. Nếu các bạn có thể mượn tiền với lãi suất là 2% một năm, hoặc các bạn có thể mượn nhiều nhất có thể, money supply is expanding. That is a time-tested technique for rich. And wealthy people do that. If you look at successful business people, they would buy $1 billion portfolio of real estate, borrow $900 million, pay 3% interest or 4% interest. Rất là nhiều người giàu đã mượn những cái số tài sản như vậy với một cái lãi suất cố định để đầu tư vào những cái kênh sinh lời hơn. They have $2.5 billion worth of real estate. They have $1 billion. Sau 10 năm họ có 2,2 tỷ. 2,2 tỷ tiền tài sản của họ. Sau đó họ tái vay trở lại. Thì họ có thể đầu tư vào tiếp tục. Value the property goes up 20%. Và cái khối tài sản mà họ đầu tư vào nó tăng trưởng nhiều hơn cái lãi suất mà họ vay. Đây là cái cách mà người giàu họ điều khiển đồng tiền của họ. Vậy thì làm thế nào? Bạn vừa đề cập everybody
internet Nó có phải là một cái hình mà có nhiều người có thể theo được hay không? Câu hỏi là bởi vì tại sao không có nhiều công ty đang làm cái cách tương tự như vậy? Họ có rất là nhiều tiền, họ có rất là nhiều cái khoản tiền, họ là những cái người rất là thành công, nhưng mà tại sao không có nhiều công ty có thể làm cái điều đó, những cái điều mà ông vừa chia sẻ? Nếu mà bạn nhìn vào cái lịch sử kinh doanh, những người mà đầu tư theo cái cách của tôi vừa nói, nên họ mua tài sản bất động sản. Thực sự ra thì 10.000 năm trước họ đã làm như vậy rồi. Họ sử dụng nợ như là một cái đòn bẩy. Bitcoin là một cái tài sản kỹ thuật số, một sự kiện trong vòng 10.000 năm qua. or copied. They didn't know what to think. Và không ai có thể sao chép được. Property. So a lot of people Nó đang được nổi lên như là một cái hình thức tài sản kỹ thuật số. the first year. First year, and I brought it to Singapore, and there was no electricity in buildings or ships or factories. How long would it take, for the military and the building owners and the factory owners and the retailers and the individuals and the politicians to understand electricity? It would take more than 12 months. So it takes a while to absorb the idea of digital energy and the Khi mà tôi quan sát cái ý tưởng là một cái tiền kỹ thuật số, you blend your food and cook, and you're like, whoa, 400 horses in my kitchen. No, I'm going to put 400 horses on your boat so you can move twice as fast across the water. I'm going to put 400 horses on the 13th floor of a skyscraper. I don't get it. I don't see it. It's magical and it's colorless and vaporless, but don't touch it or it'll kill you. Huh? It'll kill me? Yes, if you put your finger against that, it'll kill you. I'm afraid of it. Someone protect me. I'm afraid. So people are going through this adjustment period. That's the technology paradigm shift. But also, there are 9,000 institutions that have bought Bitcoin on Coinbase. There are a lot of private. Có khoảng 9.000 các tổ chức họ đang mua Bitcoin trên Coinbase. Nhưng mà các bạn nhìn vào cái số tài khoản 1 năm rưỡi vừa qua, không có nhiều công ty mà làm theo cái mô hình như chúng tôi, và chúng tôi là những cái người đầu tiên làm theo cái cách như thế này, vay nợ và mua Bitcoin. Đó là cái sự bảo thủ vì những người họ không thấy được cái giá trị hữu hình của Bitcoin. Và với cái sự biến động của Bitcoin, nó có thể giảm giá xuống tới 50%. Và tôi có một cái bản báo cáo tài chính về cái khoản đầu tư của mình. Và đó là cách mà cái bản báo cáo tài chính của tôi thể hiện được cái mức lợi nhuận và khi tôi đầu tư vào Bitcoin. Securities like stocks, like Apple stock. If you bought Apple stock, you would và chúng tôi kiểm toán cái hình thức này giống như là cái hình thức chứng khoán của Apple hay những cái công ty công nghệ khác. Accounting is a bit hostile and prejudicial to someone that wants a pristine GAAP P&L and GAAP balance sheet. So if you're a conservative CFO or if you're a CEO and you've got a business, những cái giám đốc tài chính hay là những cái CEO đã điều hành theo một cái cách cũ trong khoảng vài chục năm qua,
Bởi vì họ sợ cái tính biến động của Bitcoin. It might shock you to death. Like that's it might go away, someone will hack it. You Và might họ be sợ hãi với cái ý tưởng Bitcoin này. Họ sợ về cái rủi ro tài chính. just be afraid of the appearance, the fear. Và họ cũng sợ vấn đề kiểm toán, kế toán nữa. Look bad. Right? Và khi mà có cái sự giảm giá của Bitcoin như vậy thì có thể là báo cáo tài chính của họ sẽ rất là tệ. Và những cái nỗi sợ của họ. And it might take us offline for a month or 2 months, and our profitability in the first year will be lower until we figure it out. Or I might put electricity in my factory, and everyone will pick it outside my factory because they'll say I'm going to burn the neighborhood down because I'm playing with this scary. Lên kế hoạch cho những cái công nghệ mà đầy sợ hãi này. Dynamics with digital energy that are the same. Và trong những cái sự năng động của nền kinh tế kỹ thuật số, các bạn có thể tưởng tượng đó là Chicago có thể để bị đốt cháy với một cuộc hỏa hoạn. Đó là những cái rủi ro với những tài sản hữu hình, tài sản vật lý. Các bạn có hình dung được cái cuộc hỏa hoạn ở Chicago không? Họ sợ vào những cái mới thì họ không hiểu biết về nó. Và bạn cũng thấy bây giờ có nhiều công ty đã mua hàng triệu đô tiền Bitcoin. Và chúng ta đã bước vào năm thứ hai. Suggesting that Bitcoin should be accounted for as a fair value. Và các đơn vị kiểm toán họ đã có thể xem là Bitcoin như là một cái hình thức tài sản để có thể kiểm toán được. Và cái sự mong đợi lớn nhất là cái chuyện ETF, Bitcoin ETF có thể được chấp thuận vào tháng 11 này. Và có thể chúng ta thu hút được rất là nhiều cái nghìn tỷ từ các tổ chức quản lý quỹ. Và chúng ta cần dành thời gian cho vấn đề giáo dục này. And it's all automobiles. And so how many years does Vào it năm take? 1950 thì tất cả mọi người đều có ô tô ở New York. In a society to adjust to such a big change. Cái điều này cũng có thể xảy ra với Bitcoin khi tất cả mọi người đều có thể có nó. Và tôi thấy được cái tri thức của ngài Saylor có thể áp dụng cho những người rất là bình thường. Có thể áp dụng cho tất cả những người bình thường. Điều này có thể không? Thế ra thì cân đối tài chính ở cá nhân hay là ở gia đình chúng ta đều cần cả. Nếu các bạn làm việc để kiếm những cái đồng tiền mặt hoặc là các bạn tiết kiệm bằng tiền mặt thì cái giá trị của nó bị giảm giá trị rất là nhiều. Double in about 5 years and it's going to cost 4x as much in 10 years. Nếu trong vòng 5 năm 10 năm tới thì sao? Nếu mà lượng cung tiền vẫn như thế thì tiền của các bạn tiếp tục giảm giá trị. You're going to lose 100 million in purchasing power and make. Vậy thì nếu các bạn gửi hàng triệu đô la trong ngân hàng thì nó càng mất giá trị hơn nữa. Instead of diluting. Vậy thì cái Bitcoin là một cái kênh ẩn trú an toàn.
never going to be able to afford to put your kids through college or buy that vacation home or retire on your own resources if you don't find a way to invest your Nếu các bạn không savings. tìm được những cái cách đầu tư tốt hơn, những cách tiết kiệm thông minh hơn, That's what people have done for the past 20 years or so. And we've talked about why that's not as efficient as buying Bitcoin because of the taxes and the dilution. I think that the role that Bitcoin plays in a portfolio is if và you tôi nghĩ want rằng là Bitcoin có thể đóng vai trò như là một cái kênh mà trong danh mục đầu tư của mình, là một cái nơi các bạn có thể tiết kiệm tài sản của mình. the weakest of assets is a currency which is collapsing, like the Bolivar or the peso or the Lebanese, the Lebanese pound. These are collapsing currencies. They're losing 30, Chúng ta đang 40. chứng kiến cái sự sụp đổ của hệ thống tiền tệ. The next weakest asset, Thậm chí chúng ta không thể giữ nó trong vòng một tuần. Nó đang mất giá trị dần dần 50% một năm. Well, other weak assets. Gold is a weak asset. Gold is just like cash. Gold, vàng thực tế ra nó cũng giống như là tiền mặt thôi. Inflationary year. It is not appreciating. Thì cái sự tăng trưởng của vàng nó không bằng cái tốc độ lạm phát. Bolivars are an awful asset. So you could put it into S&P indexes, ETFs or stocks, but now it's a better asset, but it's diluting. If you put it into Bitcoin, nếu các bạn đặt cược vào Bitcoin, với mỗi cá nhân của các bạn có thể chia cái khoản tài sản của mình, khoản tiền mặt của mình vào nhiều cái rổ tài sản khác nhau, trong đó có Bitcoin. Tôi có thể đưa tiền của mình vào cái quỹ index, quỹ chứng khoán, và một phần vào Bitcoin. Các bạn đầu tư vào những cái gì mà bạn nghĩ nó sẽ tăng giá, nhưng mà các bạn phải chấp nhận rủi ro. Blackjack, roulette. Okay, just be aware that the odds are against you. You're gambling, right? You're not Nó như even một cái canh cờ bạc. Các bạn đầu tư vào những cái chỉ số chứng khoán, những cổ phiếu của công ty đang tăng trưởng. The idea behind Bitcoin is I just put my money in Bitcoin and I don't read the paper and I don't pay attention to the market. I don't rebalance my portfolio. Với Bitcoin thì các bạn không cần phải sở hữu những cái tờ giấy chứng nhận chứng khoán. Các bạn không cần phải theo dõi những cái chỉ số tăng trưởng của thị trường. Các bạn không cần phải theo dõi cái sự tăng giảm của giá cổ phiếu. If the price of gold goes up by a factor of 100, gold miners will create more gold and dilute the value of your gold. Với vàng, thông thường thì chúng ta thấy sẽ nhiều người đào được vàng hơn và sẽ giảm giá trị của vàng. The value of your stock. If the price of Bitcoin, hay là những người tổng giám đốc CEO có thể là phát hành nhiều cổ phiếu hơn và làm giảm giá trị cổ phiếu. Nhưng mà với Bitcoin thì không ai có thể làm được điều này. Không ai có thể làm tăng được cái lượng của Bitcoin. Và cái dạng tài sản này không thể nào làm loãng đi được. equity will be taxed away
You know, you could even argue equity gets confiscated because when one government like China bans Google and Facebook from operating in China, they impaired their business and, you know, and like, so I think the average person should just think about, are they an investor? Are they a speculator? Or are they a saver? Với những người bình thường thì chúng ta hãy cứ xem đó là một cái hình thức tài sản. Vì các bạn bỏ tiền tiết kiệm của mình vào ngân hàng thì hãy bỏ vào Bitcoin. Về công thức, ý tưởng công thức. Or even companies still need expenses for renter, for staff, for marketing, etc. Với những công ty thì họ vẫn phải mở rộng kinh doanh của mình, thêm nhân viên, thêm văn phòng. Banker of financial institution. Họ có thể xem Bitcoin như là một cái hình thức để mà một cái hình thức căn cứ để cho vay. Với ở Mỹ thì sao? The next decade, I think, will be about the growth of Bitcoin banking, and that means với cái thập kỷ đầu tiên thì chúng ta thấy là Bitcoin đang chứng minh được cái giá trị tài sản của mình. Với cái thập kỷ tiếp theo thì chúng ta sẽ xem Bitcoin như là một cái hình thức tiền gửi ngân hàng có giá trị. Most of the work that they're doing is with institutions, but it's growing. There are other companies, BlockFi and Celsius, that have been pioneering the market for consumers. There's a lot of regulatory friction on the consumer market right now, as the regulator. Có rất nhiều cái quy định về cái thị trường tiêu thụ hiện tại. Với những khách hàng đang đối diện với một dạng ngân hàng Bitcoin. Companies come into compliance with clear regulation that include consumer. Những cái công ty, với những công ty có những cái quy định rõ ràng về cái việc mà cái gửi tài sản như của Bitcoin. Banking business for institutions, it really was non-existent a year ago, but when MicroStrategy came public, we were the first publicly traded company with Bitcoin on our balance sheet. And then you start với MicroStrategy, công ty của chúng tôi có thể là cung cấp một cái báo cáo tài chính, trong đó có khoản đầu tư Bitcoin, cái khoản giao dịch Bitcoin. A few weeks ago, Marathon, which has Bitcoin on their balance sheet, announced that they had negotiated a $100 million credit line, a revolving line of credit with Silvergate Bank. Yep. With Bitcoin as collateral. Okay, I think you're going to see more of those announcements, and you're going to see more. Sẽ có những cái hình thức để kiểm toán cái khoản đầu tư Bitcoin này, mà tôi gọi đó là một dạng ngân hàng có sự tham gia của Bitcoin. Và công ty MicroStrategy của tôi có khoảng 6 tỷ đô la bằng Bitcoin. Thì với thị trường chứng khoán thì họ có thể mượn để đầu tư. Vậy thì với Bitcoin của chúng tôi, công ty chúng tôi có thể cho mượn, cho vay, một hình thức ngân hàng. Ví dụ như là 1-2% thôi lãi suất. Nếu mà bạn có thể cho mượn với 2% lãi suất, nhưng mà nó cũng là một cái rủi ro với công ty mà cho vay như chúng tôi.
an exploding number of securities. Soon a dozen Bitcoin miners, companies like MicroStrategy, and pretty soon, we'll see a dozen ETFs. And that means that there'll be dozens of companies that are securities sitting in the conventional finance system that you Và một số can công ty sẽ phát hành cái chứng khoán, generate hệ yield. thống tài chính chứng khoán của Mỹ. Và chúng tôi đang nghĩ tới cái điều đó với Bitcoin. Secured debt that yields 6 and 8% face value interest, and it's backed in part by our cash flows, but in part by Bitcoin. So you're starting to see securities with exposure to Bitcoin, and bankers are handling them, and institutions are noticing. And now you have hundreds and hundreds of large institutions that own the equity or own the bonds. And because they're getting comfortable owning, Các bạn thấy với chứng khoán có hàng chục ngàn các tổ chức chứng khoán đang phát hành và có thể cho bạn vay để các bạn mua được những cổ phiếu. Và với Bitcoin thì chúng tôi mong đợi sẽ có nhiều cái tổ chức là tham gia vào cái hình thức này. Dramatically year by year for the next 10 years. Thank you. Now in the past, Và tôi hy vọng trong 10 năm tới điều này sẽ xảy ra. Như mà bạn đã nói về cái hình thức đảm bảo bằng vàng vì vàng vào năm 1971 đã được dỡ bỏ. Vậy thì Bitcoin có phải là một cái tiêu chuẩn mới với tất cả quốc gia trong tương lai hay không? Nếu chúng ta nghĩ về tiền tệ, một cái nền kinh tế giống như là cái máu và cơ thể của mình. Năng lượng. I'm running hyperinflation. If I bleed you a pint of blood a year, you're giving up 10% of your blood a year. It takes Nếu you mà all those red blood cells. And so if nếu bạn mất đi khoảng 10% cái lượng máu trong cơ thể của mình, nhưng mà bạn có thể tái sản xuất khoảng 10% đó. Blood a quarter, you're performing at 75%. And if you give 1 pint of blood a month, you're performing at 50% of your normal capacity. So if you wanted to reach full performance as an athlete, my advice would be stop bleeding. And if you're an individual and you're holding your family's life savings in a currency, losing 15%. Và để hình dung là gia đình của mình đang có một cái khoản tiết kiệm hàng năm. Power a year instead of losing 15% a year, it's stopping the bleeding. So individuals can adopt the Bitcoin standard. If you're a company, you adopt the Bitcoin. Thì chúng ta có thể áp dụng với cái hình thức là đảm bảo bằng Bitcoin với những cái khoản vay của mình. Lose 150 million a year just by holding it in cash and credit. That's what, And so flipping that to Bitcoin would go from losing 150 million a year to making $1 billion a year. And of course, it's $1 billion a year because of our rapid transformation in the early years. It'll be 20% a year, 10 years out, and then it'll be 10% a year. But the point is, even in its maturity, you go from losing 15% of your balance sheet to gaining 15% of your balance sheet a year. So it's a plus or minus 15%. Nhưng lúc đó các bạn phải điều chỉnh về cái báo cáo tài chính của mình, bởi vì cái sự biến động của Bitcoin. $1 billion of bonds paying 3%. Vậy thì chúng ta phải phát hành rất là nhiều cái hình thức dạng như cổ phiếu để có một hình thức so sánh với cái giá trị của Bitcoin. Pay 1.5 or 2% interest, you would get 15% yield,
If you issue $10 billion of bonds, you would accrete $1 billion a year in value, and you would defray $1 billion in taxes. So the Bitcoin standard for a city is simply build a balance sheet on top of digital property or digital energy. You can do it for a small country easier. El Salvador. Cái ý tưởng này thì chúng ta có thể làm áp dụng cho một cái số quốc gia nhỏ như là El Salvador. It just comes down to clarity and courage. Nó cần cái sự minh bạch rõ ràng cũng như là cái sự khích lệ. Cái cách thức mà bạn xây thành phố của mình trong thế kỷ 21 này, nó là một cái hình thức là tài sản kỹ thuật số chứ không phải là tài sản analog. In the sand, when you're building your city, nếu chúng ta xây thành phố trên một cái đầm lầy thì nó sẽ sụp đổ. Their national sovereign wealth not invested in cash. You wouldn't invest in cash or sovereign debt or treasury bills. You would invest in equity like the S&P index. And so the rich Middle Eastern countries and Norway and Switzerland, tôi thấy nhiều quốc gia như là Na Uy, Thụy Sĩ returns instead of 0% or 1%. đầu tư vào những cái công ty có một cái lợi nhuận là 27% mỗi năm. From the store of value of the last decade, which is S&P 500 index or Nasdaq index. Thì nó có những cái hình thức để mà dự trữ tài sản giá trị giống như là cái kênh S&P 500. Okay. Now, supposedly we are also right and convinced to invest in Bitcoin. How do you handle? Và như vậy là tôi cảm thấy rất là thuyết phục để đầu tư vào Bitcoin. Và với kế hoạch 10 năm tới thì sao? You should have at least a 4-year time horizon. If you're buying Bitcoin expecting to make money in the next 4 days or 4 weeks or 4 months. Nếu các bạn mua Bitcoin và trong vòng 4 tuần tới, 4 tháng tới thì bạn được gọi là người trade, người giao dịch. You're a gambler. Nếu mà bạn kiếm tiền trong vòng 4 tiếng thì bạn là một người chơi bạc. Nếu mà chúng ta đầu tư tiền, kiếm tiền trong vòng 4 năm thì chúng ta gọi là nhà đầu tư. Middle of Singapore to give to their grandchildren, or that's a person that buys a sports team to hand down to their son or their daughter, or that's a person, John. Nếu cho bạn đầu tư trong vòng 40 năm thì đó là một người tiết kiệm. Oil, he invested in chemical energy, held it his entire life. Và có một người mà tôi biết là anh ấy đã đầu tư vào rất là nhiều cái hạng mục hàng hóa. 150 years later, hàng chục năm sau thì họ sở hữu những cái cổ phiếu của công ty đó thì nó là một người tiết kiệm. Time frame, and you can't be expecting to be up every minute of the day. And then you have to bear in mind that volatility is the price you pay for performance. If you want to outperform the S&P index by a factor of 10, you have to be prepared for a little bit of volatility. If you don't want volatility, nếu các bạn muốn đầu tư vào S&P 500 thì các bạn phải chuẩn bị cho những cái sự biến động, nhưng mà sẽ mất khoảng 10 năm đấy. Over the last 5 years. If you invested in gold, you would have lost 99% of your wealth over the last 5 years. Nếu bạn đầu tư vàng thì bạn mất khoảng 99% giá trị trong vòng 5 năm tới.
volatility, Nếu các bạn mua những cái chứng khoán, as you run có away. thể kiếm được tiền hoặc là mất toàn bộ số tiền. The volatility, because Như vậy là chúng ta cũng phải chấp nhận cái sự biến động. and once you give up on the volatility, you give up on vitality. There's not much volatility in gold. Nó là cái sức sống. Và tôi muốn hỏi câu hỏi cuối cùng. Cái dự báo của ông về giá của Bitcoin? Volatility move up forever. Right? Tôi thấy được cái sự biến động. Hiện tại nó đang là 60.000 đô. Asset, that would make it a digital gold, but digital gold is worth more than gold, so it should be worth 20 trillion. Nó được xem là vàng kỹ thuật số nhưng mà nó còn hơn là vàng nữa. Digital gold. Nó có những cái đặc tính đặc thù của vàng kỹ thuật số. Nó một dạng tài sản kỹ thuật số. And people really understand it. Digital money is half of everything, and digital energy is half of everything. So if you look at the entire civilization, nếu các bạn xem nó là tiền kỹ thuật số hay là, thì chúng ta sẽ có tất cả. You know, digital energy is worth $500 trillion. And digital property is worth 100 to 200 trillion dollars. And digital gold is worth 20 trillion dollars. And Bitcoin's worth a bit more than $1 trillion. So I think that it is sort of like this black hole. There's a gravitational effect. Monetary energy is falling into this body. It is demonetizing weak assets. It's stripping all the monetary energy off of gold. How can you tell? In the biggest inflationary year of your life, Bitcoin's up 430%, gold is down 7 or 8%. In the biggest, uncertain period, the most monetary inflation of your life, gold is not working as an inflation hedge. Bitcoin has stolen all Bitcoin có thể được xem như là một cái kênh chống lạm phát, trong khi vàng bình thường thì không thể làm được như vậy. Weak fiat currencies. Nobody in there, if you're in Venezuela, you're not going to hold your money in the local currency if you could flip it to the dollar, but you're not going to hold it in the dollar if you could flip it to Bitcoin. So it is going to demonetize weak assets and is going to demonetize stronger assets, and you would make just a list: gold, silver, precious metals, commodity indexes, random speculative stocks. It'll keep moving up as people get smarter and they get more educated. And there'll be like setbacks as people get afraid of something. Like the China crackdown was a setback. But, it went to 60,000 and traded down to 30,000. Now it's back up above 60,000 again. Right? So you're going to see those ebbs and flows as people get worried about, do I have to pay taxes on it? Right? Oh, I heard that the regulator said I can't borrow money against it. Well, most people Tôi hy vọng rằng có thể mượn được nhiều tiền hơn để mà đầu tư vào Bitcoin. Most people don't. Đây là một cái kênh đầu tư trong dài hạn. If you really wanted to understand Bitcoin, you need to spend 10,000 hours to truly understand it, and 1,000 hours to understand it well, and 100 hours to understand it decently. And again, you think that's too much. Consider how much you'd have to study to figure out how to put electricity in your house, and the risks, and the cost, and the contingencies. It's like, this is just a challenge for the human race for the 21st century.
Most people don't have the time and the attention span. And so in the near term, the market is going to be volatile and people are going to surge in and run away and surge forward. And there's a lot of development that needs to take place on the layer 2 and the layer 3 networks like PayPal and Square and Apple and Google and Lightning. And there's a lot of regulation that needs to take place. And there's a lot of learnings, and there'll be some fear and some blow ups and some unfortunate circumstances why people are working through that. But ultimately, if you just buy and hold, you can just buy it and wait and let millions of other people solve the problem for you and ignore the sound and the fury, and things will work themselves out. And I think that that's what you can expect with regard to the price over time. Thank you, Michael. Now, lastly, you have another quote, and this is the quote: "My formula for success is rise early, work late, and buy Bitcoin." So please leave us with all the audience here with a few words of your wisdom before we let you go. Bạn có thể chia sẻ một chút về những cái tri thức của bạn trước khi bạn rời đi hay không? Và tôi thấy có nhiều câu hỏi đặt ra cho tôi. Đâu là một trong những cái chiến lược về vận hành kinh doanh của tôi? Tôi sẽ làm gì? Và tôi thường hỏi là cái báo cáo tài chính của bạn là gì? Những cái gì mà tôi làm hàng ngày? Chúng tôi tạo ra hàng chục, hàng trăm ngàn đô về doanh thu mỗi năm. Và trong vòng 30 năm qua, nếu mà chúng tôi tiếp tục làm cách kiếm tiền như trước, chúng tôi kiếm được nhiều tiền và chúng tôi cũng mất nhiều tiền vì cái tiền giảm giá trị. Vậy thì làm cho doanh nghiệp của chúng ta nó yếu hơn. Hay là chúng ta để tiền vào trong ngân hàng thì chúng ta cũng mất giá trị. Và chúng ta mất 20% mỗi năm thì công ty chúng tôi cũng sẽ mất rất nhiều tiền. Một trong những cái điều mà tôi muốn nói rằng dù là chúng ta làm bất kỳ nghề gì, nhà sĩ, nhân viên văn phòng, các bạn hãy làm tất cả mọi thứ trong cái nền kinh tế fiat, tiền pháp định. Đó là cái chiến lược mà chúng ta kiếm tiền. Nhưng mà cái chiến lược mà chúng ta tiết kiệm thì hãy suy nghĩ đến Bitcoin. Và có rất nhiều nỗi sợ liên quan tới Bitcoin. Chúng ta mua nhà hay bất động sản, nó có những cái hạn chế mà tôi đã phân tích. Đó là những cái gì mà người ta đã mua hàng chục năm qua. Và trong vòng 20-40 năm tới thì sao? Và tôi thấy một cái kênh đầu tư tốt hơn là Bitcoin. Tôi có thể có nhiều cái lựa chọn như là một cái đội thể thao hoặc là một cái xưởng tranh. Thì chúng ta gọi đó là cái chiến lược trong đầu tư. Có nhiều kênh đầu tư khác so với cách thức mà cách đây hàng chục năm qua. Và các bạn sẽ có chiến lược để kiếm tiền và chiến lược để tiết kiệm. Nếu các bạn trở thành bác sĩ hoặc là nha sĩ, vẫn có thể trở thành những người giàu có. Họ có thể mua rất là nhiều căn nhà ở các nước khác nhau.
con cháu của họ vẫn giàu có mà. Hãy đầu tư một cách khôn ngoan và các bạn sẽ có một cái cuộc sống tốt đẹp hơn. Một trong những người rất là đam mê về Bitcoin mà tôi từng gặp, tôi rất là cảm kích với những cái chia sẻ của Michael Saylor. Okay. Wow. Vâng. Let's give Richard and Michael Saylor a massive round of Richard và Michael Saylor, chúng ta hãy dành những tràng pháo tay cho hai vị khách mời tuyệt vời này. Give us a big yes in the comment box, guys, if you enjoyed that. Các bạn có tận hưởng được cái phần trao đổi này không? Hãy comment chữ yes giúp tôi. Tôi thấy rất là nhiều chữ yes rồi. Quá tuyệt vời. Vâng, và tôi muốn nói rằng đó là điều đầu tiên. Đây là chương trình 2 ngày. Ngày mai sẽ có rất là nhiều cái diễn giả tuyệt vời khác. Ngày hôm nay tôi muốn cho các bạn biết những điều mà chúng ta có thể làm trước khi ngày mai bắt đầu. Các bạn còn nhớ cái giải thưởng là $50 bằng Bitcoin không? Hãy vẫn ở lại với chúng tôi. Rất nhiều tri thức từ những cái diễn giả khách mời tuyệt vời của chúng tôi, từ những nhà tài trợ SMI Vantage. Và tôi cũng muốn cảm ơn Success Resources, đặc biệt là Richard Tan và Veronica Tan đã đem tất cả mọi người đến đây. Xin cảm ơn rất nhiều. Khi chúng ta trao giải thưởng cho Bitcoin, tôi muốn công bố cái người giành giải thưởng. Cái đợt đầu tiên, một điều thôi mà tôi muốn nói với các bạn. Đó là những gì mà các bạn có được sau buổi ngày hôm nay. Điều gì mà các bạn cảm thấy rất là tận hưởng và cái khoảnh khắc aha. Buy Bitcoin. Tôi đã thấy rất nhiều cái chữ mua Bitcoin rồi. Yeah, Bitcoin is the future. Okay, very interesting. Very interesting. Okay. Rất là thú vị. Rất tốt. Discover who won our $50 of Bitcoin earlier today. Would you like to know? Ai sẽ là cái người giành được $50 bằng Bitcoin tối ngày hôm nay? Ai muốn hãy comment chữ yes. Và tôi muốn sẽ công bố cái người đầu tiên đạt được giải thưởng này. Tôi thấy một cái sự lên xuống những cái tin nhắn của các bạn. In Bitcoin is none other than... Và đây chính là người đã giành được giải thưởng trị giá $50 bằng Bitcoin, Mehdi Motari. Well done. Now, just so you know, chúc mừng. Will reach out to you. You don't have to do anything. Okay, Success Resources will reach out to you and they will. Và Success Resources sẽ liên hệ với bạn để trao giải thưởng cho bạn. Và các bạn có sẵn sàng để giành thêm nhiều Bitcoin không? Ai muốn giành được giải thưởng tiếp theo nào? Okay, I am going to ask a question, and let's see who. Và tôi sẽ có một câu hỏi. Ai là người trả lời nhanh nhất? Some amazing speakers today. You have heard. Các bạn đã thấy rất là nhiều diễn giả đến từ nhiều lĩnh vực khác nhau xung quanh cái hệ sinh thái Bitcoin.
Và tôi muốn hỏi rằng on cái người tài trợ cho cái chương trình ngày hôm nay họ tập trung vào lĩnh vực nào? Họ tập trung vào lĩnh vực nào, cái nhà tài trợ chính của chúng ta ngày hôm nay? Các bạn hãy comment câu trả lời của mình nào. Và nhân tiện, vâng, tôi thấy rất là nhiều người bạn đã comment rồi. Vâng, và câu trả lời là mining, tức là đào coin. Một tràng pháo tay cho tất cả những ai đã trả lời đúng câu hỏi này. Và chúng tôi sẽ chọn ra người trả lời đúng đầu tiên. Và sáng ngày hôm mai chúng tôi sẽ công bố cái người chiến thắng của ngày hôm nay, cái đợt 2 này. Vậy thì các bạn hãy có mặt trong ngày mai để xem ai sẽ là người chiến thắng. Và tôi có một số thông báo. for tomorrow. Tomorrow's session, pay attention. Tomorrow's session is Và going to chương trình ngày mai sẽ bắt đầu lúc 9 giờ 45 giờ Anh Quốc. 9 giờ 45 giờ Anh Quốc. session starts at 10 a.m. Listen carefully. Singapore time, doors open at 4:45 p.m. Và với giờ Singapore là 4 giờ 45 phút. Giờ Việt Nam là 3 giờ 45 chiều. Sẽ bắt đầu chương trình của buổi ngày mai. 3 giờ 45 chiều ngày mai. Giờ Việt Nam. Và một trong những cái khách mời tuyệt vời sẽ bắt đầu buổi ngày mai của chúng ta. Chúng ta hãy xem ai đây. Vâng, tôi là Robert Kiyosaki, tác giả của Cha Giàu, Cha Nghèo. Và tôi đã tham gia vào Bitcoin từ 2008. Và tôi đã tham gia vào cái Global Bitcoin này cùng với Success Resources. Và trong cái chiến lược về tài sản của mình trong cái đợt Covid này. Và tôi rất là cảm kích với người bạn của tôi ở Success Resources, Veronica Tầng. It was the first time I ever presented Rich Dad, Poor Dad to the world. Và đây là lần đầu tiên mà đó là những người bạn đã giúp tôi đã giới thiệu ra cuốn sách Người Cha Giàu Cha Nghèo vào năm 1996. Và tôi rất là biết ơn Veronica Tầng. Và tôi rất là hào hứng để đến với cái chương trình này, chương trình lễ hội Bitcoin toàn cầu. National Achievers Conference. It was real estate. Well, today the world has changed. Và đây là một cái hội thảo toàn cầu. Và tôi sẽ không nói về bất động sản nữa, mà tôi nói về Bitcoin. About ICOs and Bitcoin and all this. I had no idea what he was talking Tôi nói về cái hành trình 10 năm qua, hơn 10 năm qua của Bitcoin. 1,000 US. And then I said, okay, if Richard's excited about it, và tôi tham gia vào lúc Bitcoin chỉ có 20.000 đô la thôi. Và sau đó nó xuống còn khoảng 3.000 đô. Và sau đó nó quay trở lại 7.000 đô. 1,000 US. So because of my friends at Success Resources and Richard Tan, và sau đó nó quay trở lại một cái mức ấn tượng. Và với Richard Tan, chúng tôi đã mua Bitcoin. Và tôi sẽ nói về tại sao Bitcoin là quan trọng với nền kinh tế của chúng ta. Và lý do mà tôi đã mua Bitcoin đó là tôi đã không tin tưởng vào cái chính phủ, bởi vì họ in tiền quá nhiều. Và tôi sẽ hẹn các bạn vào ngày mai. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn nhiều hơn về Bitcoin. Đó là một cái bước giáo dục tài chính rất quan trọng với các bạn. Vâng, hẹn gặp lại các bạn.
Okay. That's a message from Robert Kiyosaki, the author of Rich Dad Poor Đó là Dad. Robert Kiyosaki. Ngày mai anh ấy sẽ xuất hiện với chúng ta vào ngày mai, vào chiều mai nhé, lúc 3:45 giờ Việt Nam. Exciting speakers coming on later the day as well, including some of you might know BitBoy from the BitBoy currency, the YouTuber. He will be with us to share. Và ngày mai còn có một cái Bitcoin currency nữa, một cái YouTuber. On the chat is for you, my friends, to invite more people for tomorrow. Oh my goodness. Question. Và tôi sẽ để một cái đường link ở trong ô chat để các bạn có thể mời thêm nhiều người bạn đến với chương trình ngày mai. Các bạn có học được nhiều và thấy giá trị ngày hôm nay hay không? And you made you think, oh my goodness, this is powerful. So please spread the light, spread the love, spread this message. Vậy thì các bạn hãy trao yêu thương, trao sự sống đến cho nhiều bạn bè của mình, họ chưa biết về Bitcoin, bởi vì họ đang cần sự giúp đỡ. Bởi vì họ đang mắc kẹt trong một cái hệ thống và họ không chắc về Bitcoin. Achieve certain levels of success and certain levels of results, and that's why we want to. Và họ không chắc về sự thành công cũng như là những kết quả khi mà đến với Bitcoin. Và thì hãy mời nhiều bạn nhất có thể, nhiều người bạn bè của mình nhất có thể, hãy đến với chương trình ngày mai để họ có thể nâng một cái tầm cao mới. Bitcoin for today, $50 of Bitcoin. Now, Và ai sẽ là người đạt được giải thưởng 50 đô bằng Bitcoin thì sẽ công bố vào ngày mai. Và ngày hôm nay là một ngày rất là tuyệt vời cùng với tất cả các bạn. Và chúng tôi sẽ có một cái chương trình, một cái buổi hỏi đáp dành cho cái nhóm nâng cao. An exclusive elite session where I will be there. The founder of Success Resources, Richard Tan, will be there, and Dr. Clement will be there as well. Và với những bạn đã đăng ký cái nhóm hạng nâng cao thì các bạn sẽ tham dự với cái phần Q&A với chúng tôi. Có Richard Tan, Dr. Clement James và có tôi ở đó nữa. Và tôi đại diện cho Success Resources. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Và hy vọng tất cả các bạn đã tận hưởng được ngày hôm nay. Và ngày mai chúng ta sẽ gặp lại với nhau. And for all of you joining the elite session, I'll see you in the other room. See you there soon. Xin chào tất cả các bạn. Patience, so won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer, you're making me stronger.
in my regrets. I've become a little stronger now. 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 You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. Can make me move. Can make me hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of
see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Oh, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Despair 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. No, you meant the world to me. Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so.